Trời ơi, nhìn Giang tổng kìa, đã bị nhện cắn rồi. Cô Lam lần này là lần thứ mấy công khai dính lấy Giang tổng. Tôi đã tái sinh. Không lẽ thật sự nghĩ rằng diễn cảnh mỹ nhân cứu anh hùng làm Giang tổng chú ý đến cô thêm một chút sao? Tiểu thư nhà họ Lam thì sao chứ? Trong mắt Giang tổng, chẳng phải vẫn chỉ là một chó ngoan chỉ cần gọi là đến, vậy đấy. Không chừng Giang tổng về phương diện đó thật sự xuất sắc nhỉ. Nếu không thì cô Lam sao lại không cần cả mạng sống, công khai lao vào lòng người ta thế này. Kiếp trước, tôi chính là bị nhóm người này ép buộc bỏ qua tự trọng để hầu hạ Giang Xuyên Thịnh. Kết quả vì bản thân anh ta không ra gì, bị mắc bệnh vô sinh. Lại trách tôi tự cho là mình thông minh, đụng vào chỗ đó của anh ta, cuối cùng lại chịu cảnh sống không bằng chết. Tây Tây sắp về nước rồi. Tôi không muốn để cô ấy hiểu lầm. Người đâu? Đưa Lam Tuyết đi, sau này làm người giúp việc. Xuyên Thịnh, anh đã nói sẽ chịu trách nhiệm với tôi mà, anh không thể đối xử với tôi như thế này. Chịu trách nhiệm với cô ư? Tôi chưa từng nói sẽ yêu cô. Xuyên Thịnh, buông tôi ra. Giang tổng đã nói cô đã khiến anh ấy mất khả năng sinh sản, tốt nhất cũng nên để cô cảm nhận một chút hương vị của sự dày vò. Các người định làm gì? Lâu lắm rồi không được thỏa mãn. Buông tôi ra. Kiếp này, tôi tuyệt đối sẽ không lặp lại những sai lầm xưa. Lam tiểu thư, chất độc này không đợi người đâu. Nếu cô không xử lý giúp Giang tổng ngay, thì chất độc sẽ lan vào tim. Giang tổng sẽ... Lam Tuyết, đừng nghĩ rằng cô liều mạng giúp tôi là tôi sẽ cảm động. Cô ấy chắc chắn lại sắp nói câu đó. Anh có yêu em hay không không quan trọng. Em yêu anh là đủ rồi. Ai nói tôi muốn giúp anh chứ? Lam Tuyết, cô đang diễn trò gì vậy? Ghen tị à? Không ngờ Lam tiểu thư lại từ chối. Không lẽ cô ta là đang muốn lặt mềm buộc chặt sao? Thấy Tây Tây trở về đã hoảng lên rồi, giả vờ lạnh lùng. Một lát nữa chẳng phải cũng sẽ phải quỳ xuống cầu tôi đừng bỏ rơi cô ta, nghe đây. Bây giờ quỳ xuống và xử lý vết thương cho tôi còn có thể giữ cô lại bên mình. Nếu không, cô biết hậu quả rồi đấy. Giang tổng, tốt hơn là tự làm đi, sau này có ổn không? Vẫn còn chưa chắc đâu. Lam Tuyết, cô. Lam Tuyết, cô. Dám làm tôi mất mặt trước mọi người, chờ tôi khỏi bệnh, xem tôi xử lý cô thế nào. Trời ơi, Giang tổng lại muốn tự mình xử lý vết thương, để cô ấy nhìn thấy tôi đau đớn thế này. Trước đây tôi chỉ cần hắt hơi, cô ấy cũng đau lòng đến rơi nước mắt. Bây giờ thế này, chắc chắn cô ấy sắp sụp đổ rồi. Lam Tuyết, ghen tuông cũng phải có mức độ. Tôi biết cô yêu tôi mà. Cô ấy sẽ khóc rồi lao vào tôi ngay thôi. Anh Giang, khuyên anh giữ sức lực đi, xe cứu thương sắp tới rồi. Sẽ không có ai giúp anh khiêng cáng đâu. Xuyên Thịnh, anh đang làm gì vậy? Tốt quá. Tây Tây đến đúng lúc. Lần này chắc chắn Lam Tuyết sẽ phát điên mất. Xuyên Thịnh, anh bị làm sao vậy? Vân Tây, là Lam Tuyết cô ta. Không muốn thấy tôi sống tốt, cô ta cố tình khiến tôi mất mặt. Nhìn đi Lam Tuyết, chỉ cần Tây Tây đến, tôi chỉ nhìn cô ấy thôi, chắc hẳn cô ghen đến phát điên rồi nhỉ. Vân Tây tiểu thư, chúc mừng cô nhặt được báu vật rồi, nhưng mà rác thì đem đi tái chế, cũng phải nhớ phân loại đấy nhé. Sao cô ta có thể bình tĩnh như vậy được chứ? Không, chắc chắn cô ta đang cố tỏ ra bình tĩnh thôi. Lam Tuyết, cô giỏi lắm rồi đấy. Lam Tuyết, cuộc đời cô cũng nên bắt đầu lại rồi. Con về rồi à?
Bà ơi, con thật sự không phải đang mơ. Con thực sự đã trở về. Cái con bé này, ban ngày ban mặt thế này, lại nói linh tinh gì đấy. Nói bà nghe xem, có phải con với cái thằng họ Giang kia cãi nhau rồi không? Bà đã bảo mà. Con yêu nó làm gì chứ? Không phải đâu bà, con không còn yêu Xuyên Thịnh nữa, con sẽ không làm con rối của anh ta nữa. Sau này, con muốn làm tiểu thư nhà họ Lam, Lam Tuyết. Con còn phải phát triển sự nghiệp tốt nữa mà, con không thể để sự nghiệp mà ba mẹ đã xây dựng bị hủy hoại trong tay con được. Bà nội, cô ấy đã bỏ tên đàn ông tồi tệ đó rồi. Tốt, tốt lắm. Đúng là cháu gái ngoan của bà. Vậy thì bà yên tâm rồi, giao nhà họ Lam vào tay con là đúng rồi. Đúng rồi bà ạ. Hiện tại ở Giang Thành, có phải ngoài Giang gia, chỉ còn nhà mình là lớn nhất đúng Giang không? Gia chỉ là một quân cờ trên bàn cờ của Bạch Tổng, một quân cờ mà thôi. Vậy con sẽ tạo quan hệ tốt với họ. Để giành được dự án hợp tác quan trọng, Lam gia của chúng ta có phải sẽ có thể đứng vững không bị sụp đổ đúng không? Bà nội, sao bà đánh con vậy? Con còn dám nói sao? Trước đây người của Bạch gia, người đứng đầu Bạch gia, đã đặc biệt đến gặp để thiết lập mối quan hệ hợp tác. Con đã nói gì? Ngoài Giang Xuyên Thịnh ra, con không nói chuyện với bất cứ người đàn ông nào khác, lại còn vô lý, khiến người ta tức giận mà bỏ đi. Con đã làm chuyện ngốc nghếch như vậy à? Con đã quên rồi à? Không nhớ gì hết sao? Nhưng mặt mũi của bà đã bị hạ thấp đến mức không còn gì nữa rồi. Thưa bà, con sẽ đến nhà họ để xin lỗi và bày tỏ sự hối lỗi. Cô đã làm sai điều gì? Bản thân cô biết rõ, lần này phạt cô nửa tháng, không được phép gặp tôi, dù nhận lỗi cũng không ích gì. Xin chào cô cần tôi giúp gì không ạ? Làm ơn lấy giúp tôi cái này. Thưa cô, đây là mẫu sản phẩm giới hạn mới nhất của chúng tôi, trên toàn cầu chỉ có một chiếc này thôi, cô có thể xem qua, tôi lấy chiếc này. Làm ơn gói giúp tôi. Sao đã mấy tiếng trôi qua rồi, Lam Tuyết vẫn không có chút động tĩnh nào. Trước đây tôi gửi bất cứ tin nhắn nào cho cô ấy, đều được trả lời ngay lập tức. Chưa nói đến việc tôi bảo cô ấy không được gặp tôi. Xuyên Thịnh, em đi qua kia vào nhà vệ sinh một chút. Được. Lam Tuyết, cô ta còn có tâm trạng đi mua đồ à? Chào anh, tôi có thể giúp gì cho anh? Tôi muốn hỏi một chút, vừa rồi cô gái ấy đã mua gì vậy? Cô ấy là vợ tôi. Cô gái đó à? Cô ấy đã mua một chiếc đồng hồ nam, hơn nữa còn là mẫu giới hạn toàn cầu có đính kim cương. Cô ấy đúng là rất tốt với anh. Lam Tuyết, cô vẫn như trước đây. Giúp tôi chọn một chiếc đồng hồ nữ bán chạy nào đó, không cần quá đắt. Một mẫu bán chạy tốt, xem như là phần thưởng cho cô ấy. Chỉ cần là tôi tặng, cô ấy chắc chắn sẽ khóc và nói thích. Xin chào, Bạch Tổng, tôi là Lam Tuyết. Hôm nay tôi đến đây là muốn... Không được, như thế này thì quá trang trọng. Này, anh chính là Bạch Dương đúng không? Tôi là Lam Tuyết. Nghe cứ như thể muốn mắng chửi ai đó vậy. Xin chào, Bạch Tổng, tôi là Lam Tuyết. Anh chắc vẫn còn nhớ tôi chứ? Cô Lam, cô đây là... Tôi đi dạo một chút. Vậy làm phiền cô Lam đi dạo nơi khác nhé. Tôi sợ lại làm cô Lam hiểu lầm, khiến cô Lam lại mắng một trận nữa. Bạch Tổng, tôi có thể mạo muội hỏi anh một câu không? Lần trước tôi đã mắng anh thế nào vậy? Lần này tôi đến là muốn xin được bồi lỗi và tạ lỗi với anh. Chuyện lần trước là lỗi của tôi. Mong anh rộng lượng bỏ qua. Hãy tha thứ cho tôi đi. Đây là món quà tôi chuẩn bị cho anh. Nói xong chưa? Xong rồi thì cô có thể đi rồi. Này! Xem ra muốn dỗ dành vị Phật lớn này, thật sự không dễ chút nào. Còn là hàng sưu tầm nữa. Biết tôi thích sưu tập đồng hồ à? Coi như cô cũng có chút thành ý đấy. Cô Lam, cô có thể xem qua chúng tôi. Bạch Tổng, anh có biết nam nữ không nên tiếp xúc quá gần không? Nếu bị Xuyên Thịnh hiểu lầm, tôi với anh có quan hệ gì thì làm sao đây? Đừng nghĩ anh đẹp trai hơn anh ta một chút là có thể muốn làm gì thì làm. Đàn ông phải biết tự trọng, hiểu không? Nhưng mà,
Hình như cô ấy cũng không mắng tôi điều gì. Cô ấy còn khen tôi đẹp trai nữa. Tiểu Lý à? Vâng. Cất cái này đi. Bạch Tổng, tôi vừa mới nghe nói, hôm qua tại buổi tiệc đêm Giang gia, Giang Tổng vô tình bị nhện cắn trúng dẫn đến trúng độc. Lam Tuyết chỉ đứng bên cạnh xem trò, không thèm quan tâm đến anh ta. Thật sao? Hoàn toàn chính xác. Cô ấy không phải là chuyển hướng mục tiêu. Để ý đến tôi rồi đấy chứ. Bạch Tổng. Bạch Tổng. Anh đang nghĩ gì thế? Không có gì đâu. Sau đó có kế hoạch gì không? Ngày kia, thương hiệu thời trang của nước A, Eric giám đốc thương hiệu Butterfly sẽ đến Giang Thành để lựa chọn đối tác hợp tác duy nhất ở khu trung tâm, sẽ tổ chức tiệc đêm. Được rồi, hãy chuẩn bị đi được ạ. Xuyên Thịnh mang theo suốt cả quãng đường rồi, giờ về đến nhà rồi, chắc sẽ đưa cho tôi thôi. Xuyên Thịnh, anh còn bất ngờ gì đó chứ? Không đưa cho em à? Em nói gì cơ? Tây Tây, có phải là vì anh đột ngột đưa em về nhà nên em chưa quen không? Không sao đâu, từ từ sẽ quen thôi. Anh hơi đói rồi, em đi nấu gì cho anh ăn đi. Được. Giang Tổng, ngày kia, thương hiệu thời trang của nước Eric giám đốc thương hiệu Butterfly sẽ đến Giang Thành để lựa chọn đối tác duy nhất ở khu trung tâm, sẽ tổ chức tiệc đêm. Tôi biết rồi. Xuyên Thịnh, anh mau đến nếm thử tay nghề của em đi. Đây là lần đầu tiên em nấu súp, không có kinh nghiệm gì cả, anh đừng để ý nhé. Tây Tây hà, chỉ cần là em làm, anh đều sẽ thích. Anh mau nếm thử đi. Anh không sao chứ, Xuyên Thịnh? Không có gì. Xuyên Thịnh, nếm thử đi. Ngon không? Vậy sau này ngày nào em cũng nấu cho anh ăn nhé. Được. Đừng nghĩ làm như vậy là có thể khiến tôi cảm động. Tây Tây sẽ không làm mấy việc như vậy, những việc rẻ mạt để lấy lòng tôi. Tay cô ấy là để chơi đàn violon mà. Vậy sau này em sẽ tiếp tục cố gắng, cho đến khi anh chấp nhận em. Cô yêu tôi đến mức này sao? Bởi vì anh là người đàn ông đầu tiên khiến em rung động. Tây Tây, ngày mốt có một buổi tiệc của thương hiệu nước ngoài. Em đi cùng anh nhé. Thân phận như cô Lam có lẽ sẽ phù hợp hơn. Để đi cùng anh hơn là em đó. Lam Tuyết ngoài việc theo đuổi anh thì chẳng làm được gì. Vì vậy em yên tâm, em cũng có thể mà. Hơn nữa, Lam Tuyết chắc chắn sẽ đến. Nếu không thì làm sao đưa đồng hồ cho tôi được chứ? Quả nhiên trong lòng Xuyên Thịnh vẫn chỉ có tôi thôi. Biết đâu món quà này là muốn, sau đó khiến tôi bất ngờ thì sao? Tới lúc tham dự tiệc, tôi nhất định sẽ thể hiện thật tốt. Nếu cô ấy thấy tôi dẫn Tây Tây theo, chắc chắn sẽ ghen đến phát điên nhỉ. Ấy chà, người bên cạnh Giang Tổng là ai thế nhỉ? Ăn mặc đẹp thế này, nhưng nhìn không giống Lam tiểu thư. Đây là Bạch Nguyệt Quang của Giang Tổng, tiểu thư Vân Tây, gần đây vừa mới về nước. Thế Lam tiểu thư thì sao? Có phải sẽ tức giận mà chia tay Giang Tổng không? Dù sao thì Giang gia này vẫn phải dựa vào sự hỗ trợ của nhà. Đối với Giang Tổng mà nói, Lam tiểu thư mức độ si tình thế này, có thể sẵn sàng làm bảo mẫu mà không chắc được, còn dám chia tay hả? Mọi người cứ đợi mà xem. Lam tiểu thư chắc chắn sẽ đến. Xuyên Thịnh, em tin rằng hôm nay anh chắc chắn có thể ký được hợp đồng. Cảm ơn em, Tây Tây. Hôm nay em mặc thật đẹp. Thật là đẹp mà. Đây là Lam tiểu thư, đẹp quá mức rồi. So với người bên cạnh Giang Tổng còn đẹp hơn rất nhiều. Lam tiểu thư là người duy nhất thiên kim của Lam gia, nếu không phải vì trước đây theo đuổi cậu nhóc họ Giang kia, làm mình bận rộn suốt ngày không ngừng, sắp biến thành bà vợ mặt vàng rồi. Bây giờ nhìn xem, Giang Tổng đúng là không có phúc hưởng mà. Này, sao anh biết được cô Lam lần này ăn mặc đẹp như thế, không phải để tán tỉnh Giang Tổng, mà là đang tranh sủng với cô Vân.
Xuyên Thịnh, anh nhìn chiếc váy xanh này của em, có đẹp không? Anh nói anh thích màu xanh, nên hôm qua em cố tình đi mua. Xấu. Tôi thích màu xanh, là bởi vì Tây Tây mặc màu xanh đẹp. Ngay cả cô lao công mặc cũng đẹp hơn cô. Vậy, em đi thay bộ khác. Tùy thôi. Dù cô mặc thế nào đi nữa, cũng không bằng được 1/1000 của Tây Tây. Đợi đã. Tẩy trang trên mặt cô đi. Phấn nổi hết lên mặt. Nếu rơi vào món ăn, cô muốn tôi ăn mỹ phẩm sao? Dù trước đây tôi nói vậy về cô ấy vẫn mặc nó. Tôi thích quần áo được chọn để làm tôi hài lòng. Thái độ nhận lỗi rất tốt. Nhưng tôi vẫn chưa hài lòng. Lam Tuyết, tôi đã nói không cho phép cô mặc màu xanh dương mà. Cô không thấy Tây Tây đã về rồi sao? Xuyên Thịnh. Cô Lam, có phải cô ấy ghét em, nên cố ý mặc đồ giống em, muốn làm em bẽ mặt đúng không? Tôi mặc gì thì liên quan gì đến các người? Váy của tôi. Mặc giống không phải sợ, ai xấu thì thấy ngại thôi. Thẳng thắn thừa nhận, cô muốn tranh sủng với Tây Tây. Khó đến mức vậy sao? Giang Tổng, anh đang nói gì vậy? Tôi nghe không hiểu bất kỳ từ nào. Đừng nghĩ rằng tôi không biết cô muốn làm gì. Vài ngày trước cô vừa mới làm tôi bẽ mặt trước mọi người. Hôm nay lại mặc giống Tây Tây, công khai như chim công xòe đuôi mà xuất hiện. Có phải là vì Tây Tây vừa về nước, khiến cô cảm thấy bị đe dọa đúng không? Những năm qua tôi đã tận tâm tận lực. Trong mắt anh ấy, hóa ra chỉ xem là tranh giành ghen tuông. Buông cánh tay bẩn thỉu của anh ra. Có cần tôi giải thích với Giang Tổng thế nào gọi là quấy rối tình dục không? Còn nữa, hôm nay tôi đến đây là đại diện cho Lam gia. Tôi và anh chỉ là mối quan hệ cạnh tranh bình thường. Tại sao Lam Tuyết hiện giờ khiến tôi có cảm giác sợ hãi? Rõ ràng cô ấy trước đây không như thế. Xin lỗi Xuyên Thịnh, sau này tôi sẽ thay đổi. Lam tiểu thư, cô đừng cứng đầu nữa. Tất cả chúng tôi đều biết, vì muốn theo đuổi Giang Tổng, ngay cả cuộc họp gia đình của chính mình cũng đã bỏ qua. Nhìn đi, ai cũng biết tâm tư nhỏ của cô. Lam tiểu thư, tôi vừa mới về nước, có lẽ giúp được Xuyên Thịnh chút ít, cô đừng làm loạn nữa. Tiểu thư Vân Tây, cô ra nước ngoài thì ghê gớm lắm sao? Hay là ông chủ nước ngoài không cần cô nữa nên cô mới về đây nhặt rác? Loại rác như anh ta, nếu cô thích thì cứ giữ lấy, tôi thích sạch sẽ. Lam Tuyết, đừng thách thức sự kiên nhẫn của tôi, nếu không phải vì nhìn thấy cô đã dồn tâm lén lút chuẩn bị quà cho tôi, còn mặc thứ tôi thích. Cô nghĩ tôi sẽ quan tâm cô sao? Quà gì chứ? Quà gì chứ? Còn giả vờ là bị tôi cố ý vạch trần, không còn bất ngờ nữa rồi phải không? Giang Tổng bị ám ảnh rồi đúng không? Chi bằng về tìm một bác sĩ đông y kê một thang cháo lúa mạch và ý dĩ. Tôi xin phép đi trước. Lam Tuyết, đứng lại. Sao? Giang Tổng vẫn còn lời muốn nói. Cô chẳng phải là muốn tôi cho cô một đường lui phải không? Được. Vậy tôi rộng lượng, cho cô một cơ hội. Trước đây chỉ cần tôi hơi tỏ ra tốt với cô ấy đã vui mấy ngày liền. Giang Tổng, muốn cho tôi cơ hội gì? Bây giờ quỳ xuống xin lỗi nhận sai. Giống như trước đây, nói. Xuyên Thịnh, tôi sai rồi. Xin anh tha thứ cho tôi. Giang Tổng đây là muốn công khai thuần phục cô Lam đây mà. Cô Lam mau quỳ xuống đi. Ai mà không biết, cô chỉ thích làm mấy chuyện như thế này trước nịnh nọt Giang Tổng à. Cứ diễn tốt đi. May ra tôi còn miễn cưỡng chấp nhận lời xin lỗi của cô, lại thế nữa. Hết lần này đến lần khác, công khai chà đạp danh dự của tôi. Tôi nghĩ, anh bị nghiện độc, cắn hỏng não rồi hả? Kính không uống thì uống phạt. Người đâu? Cởi đồ trên người Lam Tuyết ra, đưa cho Tây Tây. Buông ra. Chỉ loại người như cô, cũng xứng đáng mặc đồ của tôi sao? Khẩu khí lớn nhỉ? Mọi người mau đến xem đi, đây là thứ mà Giang Tổng không cần. Buông ra. Cởi xuống cho tôi, thả tôi ra, loại phụ nữ như cô, không xứng mặc. Cùng kiểu lễ phục này, mau cởi xuống cho tôi, thả tôi ra. Cởi nó ra cho tôi. Buông tôi ra.
Buông ra. Dừng lại. Giang thị đã nghèo đến mức cướp cả quần áo của người khác rồi sao? Bạch tổng, thật không ngờ, trực tiếp đến đây. Giang thị đã nghèo đến mức cướp cả quần áo rồi sao? Trời ơi, đây chẳng phải là tổng giám đốc Bạch thị, Bạch tổng sao? Thật không ngờ, đích thân đến đây. Không sao chứ? Chiếc đồng hồ này là món quà của cô Lam tặng, tôi rất thích. Anh ấy và Lam Tuyết ở bên nhau đúng là trai tài gái sắc. Tôi nghe nói Bạch tổng rất hiếm khi tham dự những buổi tiệc thế này, hôm nay lại phá lệ. Chẳng lẽ vì cô Lam? Bạch tổng đúng là rất quan tâm đến cô Lam. Tôi còn tưởng là ai. Thì ra là Bạch tổng. Cố ý chọc tức tôi. Ngay cả người ghét nhất cũng có thể đi cùng. Chơi đủ chưa? Cuối cùng tôi sẽ tha thứ cho cô lần này. Cảm ơn Xuyên Thịnh. Bộ sưu tập này em đã muốn từ lâu. Đừng làm loạn. Cô có biết bao nhiêu người xếp hàng để cho tôi không? Bây giờ hãy lập tức mang quà ra xin lỗi. Nếu không, tôi sẽ vứt món quà của cô đi. Có kiểu đòi quà như thế này sao? Thật là lần đầu tiên nghe thấy. Đó là chiếc đồng hồ kim cương Lam phiên bản giới hạn toàn cầu. Lam Tuyết, cô đã đưa món quà tặng tôi cho anh ta. Người phụ nữ này, sao lại đột nhiên đi cùng Bạch tổng? Mối quan hệ thân mật như vậy, nhưng cũng được thôi, để cho Giang Xuyên biết. Cô đúng là đồ đáng ghét chẳng biết xấu hổ. Làm sao? Trên chiếc đồng hồ này, có ghi tên của Giang tổng sao? Tôi tặng nó cho ai, cũng phải báo cáo với anh à? Giang Xuyên à, cô Lam và Bạch tổng, khi nào mà quan hệ lại thân mật như thế? Cô ấy có phải đang nghĩ đến việc phản bội anh không? Khiến anh trở thành trò cười cho mọi người không? Lam Tuyết, cô dám làm điều đó ngay tinh tứ với người đàn ông khác. Cô coi tôi là gì chứ? Cô Lam, ý cô là sao vậy? Đem món quà mà cô và Giang tổng tình tứ với nhau, tặng tôi như món quà chuộc lỗi. Chẳng lẽ tôi cũng là một phần trong trò chơi của cô Lam đó chứ? Bạch tổng, anh có tin tôi không? Nếu tin tôi, chiếc đồng hồ này là mua riêng cho anh ấy. Còn về Giang Xuyên Thịnh, tôi đã không còn yêu anh ta nữa. Tôi còn hy vọng Bạch tổng giúp tôi cắt đứt với anh ta. Thú vị đấy. Giúp cô? Dựa vào gì chứ? Nếu Bạch tổng không coi tôi là đối tác lý tưởng để hợp tác, vậy thì Bạch tổng sẽ không đến thăm đâu. Hay là chúng ta hãy hợp tác cùng nhau? Cô ấy thực sự khác với lúc tôi từng gặp. Lam Tuyết đã khác rồi, có tham vọng, có bản lĩnh, còn có chút sức hút của phụ nữ. Được. Anh buông cô ấy ra. Giang tổng, chính tay anh đã đẩy người khác ra xa đúng không? Hối hận rồi à? Đúng vậy. Vị Giang tổng này lần nào cũng đẩy cô Lam ra xa, từ chối ngay từ đầu. Nếu là tôi, sẽ từ bỏ từ lâu rồi. Vẫn khá là thương cảm cho cô Lam. Tôi thấy này, cô Lam với Bạch tổng đẹp đôi hơn đấy. Nếu hai người họ ở bên nhau, chắc chắn sẽ tạo nên một câu chuyện đẹp. Nếu mà là cô Lam, nhìn thấy Bạch Nguyệt Quang của Giang trở về rồi, không còn cách gì nữa. Gọi Bạch tổng đến đây, muốn ép cưới đây mà. Thì ra là thế. Tôi lại bảo là cô lúc nào kết nối được với Bạch gia. Thì ra là để ép cưới. Xuyên Thịnh, nếu Vân Tây không bao giờ quay lại, anh có đồng ý cưới em không? Chuyển đến sống gần biển khi nào vậy? Lo chuyện bao đồng như vậy. Bạch tổng, cô Lam cứ như một miếng cao rán khó gỡ, bám lấy Xuyên Thịnh suốt bao năm nay, lại đúng vào lúc tôi vừa trở về nước, tìm đến anh. Cẩn thận kẻo bị lừa đấy. Cô ta có lừa hay không tôi không cần biết. Nhưng Vân Tây tiểu thư vừa rồi giả vờ ngã lên người cô Lam, đẩy cô ấy ra ngoài. Họ mắt mù à? Tôi thì thấy rõ mồn một.
Tôi còn phải cảm ơn Vân Tây tiểu thư nữa vì đã tạo cơ hội để chúng tôi tiếp xúc với nhau. Tây Tây, vừa rồi cô chính là người đã đẩy Lam Tuyết. Xuyên Thịnh, nếu cô Lam có người theo đuổi mới, chúng ta cũng nên chúc phúc cho cô ấy. Không phải sao? Em cũng chỉ muốn tốt cho cô ấy thôi mà. Cô thì biết gì chứ? Tình cảm 6 năm trời, làm sao có thể nói hết yêu là hết yêu được. Lam Tuyết, tôi nghĩ hôm nay cô thay đổi diện mạo là để thu hút sự chú ý của tôi, chỉ là tranh giành sự chú ý thôi, không ngờ. Cô thật sự muốn tôi cho cô một mái ấm, được yêu thích thôi thì chưa đủ. Còn muốn có danh phận. Giang Xuyên Thịnh, là thuốc bác sĩ kê cho anh không uống đúng cách à? Anh làm loạn khắp nơi, bố mẹ anh biết không? Hay là anh đã bỏ điều trị rồi? Cô giả vờ cái gì? Không phải là muốn cô cưới tôi sao? Vậy thì cô hãy làm gì đó, thể hiện hành động thực tế đi. Giang Xuyên Thịnh, giữa nơi đông người, đối xử với một cô gái cậu còn là đàn ông không? Đàn ông? Vậy hôm nay tôi sẽ dạy Bạch Tổng cách làm đàn ông. Thật sự đánh à? Bạch Tổng, đây mới gọi là đàn ông, chuyện giữa tôi và Lam Tuyết vẫn chưa tới lượt một người ngoài như anh xen vào. Anh ấy lại dám đánh Bạch Tổng, có khi Giang Tổng này đã sớm thích cô Lam rồi nhưng không tự nhận ra, anh xem, giờ lo lắng rồi phải không? Lam Tuyết, tôi đã xem thường cô rồi. Không sao chứ? Không sao, mũi này không bị lệch chứ? Anh ấy là đang thả thính tôi. Không sao là được. Giang Xuyên Thịnh, tôi nói vẫn chưa đủ rõ sao, tôi đã không còn yêu anh nữa, làm ơn, cút ngay khỏi thế giới của tôi, đừng đến làm phiền tôi nữa. Tôi vừa nghe thấy gì vậy? Lam tiểu thư thực sự nói, cô ấy không còn yêu Giang Tổng nữa, cả thành phố Giang. Người yêu Giang Tổng nhất chính là Lam tiểu thư. Đúng vậy, người ta 6 năm sinh 2 con, còn cô ấy 6 năm đến tay còn chưa nắm. Cho dù cô có nhiều mưu kế thế nào, xúi dục lòng Giang Xuyên Thịnh thì làm được gì, cuối cùng vẫn là kẻ thất bại. Lam Tuyết, vì muốn ép cưới, cô đúng là cái gì cũng dám nói ra, còn nhớ không, lúc trước cô đã uống rượu giúp tôi, đã làm chuyện bẩn thỉu nào không? Trong lòng cô không tự biết sao, có cần tôi nói ra cho mọi người cùng nghe không? Giang Tổng, anh nói nhanh đi, để chúng tôi cũng nghe thử về chiến tích huy hoàng của Lam tiểu thư. Giang Tổng, nếu anh không nói, chúng tôi thực sự sẽ tin Lam tiểu thư không yêu anh nữa. Năm đó Lam Tuyết vì uống rượu giúp tôi, đã vì bạn bè tôi nhảy múa thoát y. Nào trà đây, chúng ta cùng uống một chén nào. Đến đây. Cụ. Xuyên Thịnh, anh bị đau dạ dày, không thể uống rượu, về nhà với em. Giang Thiếu, cô Lam này theo đuổi anh đến mức bắt đầu quản anh rồi. Xuyên Thịnh, về nhà với tôi, chúng ta đừng uống nữa. Nghe lời tôi. Đừng đụng vào tôi. Hôm nay là 1 năm ngày Tây Tây rời đi. Tôi uống chút rượu thì sao? Cô là ai? Cô quản được tôi à? Ôi trời, cô Lam, cô không thấy anh tôi đang đau lòng sao? Hay là thế này? Cô làm gì đó giúp mọi người vui vẻ đi, nhảy một điệu thoát y gì đó, đợi mọi người đều vui vẻ rồi. Tôi lập tức giúp cô đưa Xuyên Thịnh về. Thế nào? Đúng vậy. Cô Lam, tôi cảm thấy cô đối với Vân Tây kia gợi cảm hơn nhiều. Phụ nữ ấy mà, luôn phải biết dùng chút thủ đoạn, đàn ông mới yêu chứ. Luôn phải biết dùng chút thủ đoạn, đàn ông mới yêu cô. Nào, chúng ta tiếp tục uống. Đợi đã. Tôi cởi.
Này, được rồi, cho cô cười tiếp nữa thì thôi đi. Điều này chẳng phải khiến trông như mấy người không hiểu chuyện sao. Được rồi, Giang Thiếu, đừng uống nữa. Giang Thiếu, chúng ta về nhà thôi, tôi nấu cho anh một bát canh giải rượu, tôi cũng nấu cho anh tô mì. Cô, đến cả sách giày cho Tây Tây cũng không xứng. Giang Xuyên Thịnh, đừng ép tôi. Ai kêu cô ấy ngăn tôi uống rượu nhịn ngọt đến mức này rồi, mà còn nói không yêu tôi. Cô Lam, làm vì Giang Tổng đến mức này, đời này, cô ấy không thể nào theo người khác, đã bị người khác nhìn thấy hết rồi. Ngoài Giang Tổng ra, còn ai thèm muốn nữa chứ? Có muốn uống hết ly rượu này không? Rồi chứng minh trước mọi người là cô yêu tôi đến nhường nào. Giang Xuyên Thịnh, anh nói năng cẩn thận chút đi. Bạch Tổng diễn mãi rồi, cũng tỏ ra thương xót sao? Giang Xuyên Thịnh, anh điên rồi phải không? Tôi điên. Tôi chỉ muốn để Bạch Tổng nhìn rõ là cô có thật sự yêu anh ấy. Giang Xuyên Thịnh, đừng ép tôi. Ép cô. Cuối cùng là ai đang ép ai đây? Lam Tuyết, Tây Tây vừa mới trở về nước, cô đã gấp gáp đến mức này, cô ý tìm Bạch Dương đến để khiến tôi ghen à? Lần sau cô còn định làm gì nữa? Thật sự đánh à? Giang Tổng mà lại đứng trước cô Lam. Quỳ xuống rồi, đây có phải cảnh mà cả đời chúng ta có thể nhìn thấy không? Chẳng phải lúc nãy Giang Tổng còn nói muốn phá sự trong trắng của cô Lam sao? Có lẽ anh ta quên rằng bản thân bị nhện độc cắn, từ lâu chắc đã vô dụng rồi. Giang Tổng, tôi chỉ tát anh một cái thôi mà. Sao phải làm vậy chứ? Tỏ ra nhún nhường với tôi như thế này. Lam Tuyết, vụ của nhện độc, tôi còn chưa tìm cô để tính sổ đấy. Cô Lam, nếu cô ghét tôi thì cứ đánh tôi là được. Tại sao lại đánh Xuyên Thịnh? Anh ấy đâu có làm sai gì. Giang Xuyên Thịnh, anh xúc phạm nhân cách của tôi trước, sau đó lại sỉ nhục danh tiếng của Bạch Tổng. Cái tát thứ hai này, Bạch Nguyệt Quang trong lòng anh nhận thay cho anh rồi, chỉ một cái tát đã coi là nhẹ lắm rồi. Một người đàn ông trưởng thành như anh chắc không cảm thấy đau đâu nhỉ? Lam Tuyết, tôi thấy danh phận Giang phu nhân này, cô thật sự không muốn nữa rồi. Rác thì ai thích nhặt thì nhặt. Tôi, Lam Tuyết không thèm. Tên Bạch Dương đó chẳng qua vì cô xinh đẹp lại thú vị mới bằng lòng để ý đến cô. Cuối cùng, cô cũng vẫn phải ngoan ngoãn quay lại bên tôi thôi. Cô nên biết rằng hai cái tát này có trọng lượng thế nào. Vốn dĩ không muốn nhanh như vậy công khai trước mọi người, nhân hôm nay náo nhiệt, tôi sẽ nói thật với mọi người. Lam Tuyết tiểu thư sẽ vào tuần sau chính thức trở thành vị hôn thê của tôi. Đến lúc đó, hoan nghênh mọi người đến tham dự tiệc đính hôn. Xuyên Thịnh, anh nói gì vậy? Giang Tổng, nghe rõ chưa? Lam Tuyết từ nay sẽ không trở về bên từ bây giờ. Cô ấy là người của tôi, Bạch Dương. Thảo nào lúc đó Lam tiểu thư không băng bó vết thương cho Giang Tổng. Hóa ra đã không còn yêu từ lâu rồi. Nếu là tôi cũng không yêu nữa. Ai mà muốn dính lấy một người không có kết quả suốt 6 năm chứ. Hơn nữa này, hiện tại bà nội của Lam Tuyết đã lớn tuổi, hy vọng cô Lam có thể tiếp quản tập đoàn Lam Thị. Hơn thế nữa, Bạch Tổng vừa mới tiếp quản Bạch gia, hôn nhân của hai người tài năng và xinh đẹp quá hợp lý rồi. Hai người các cô cũng không chịu mở to mắt nhìn cho rõ đi. Cô Lam trong mặt đầy vẻ ngạc nhiên. Cô ấy chắc cũng không ngờ Bạch Tổng lại nói ra những lời như thế này. Bạch Tổng vốn chỉ đến để diễn một vở kịch, khiến Giang Tổng phải ghen tuông và hối tiếc. Tôi thấy này, chính là do Bạch Tổng đã tính toán từ lâu, muốn nhân cơ hội chiếm hữu cô Lam. Lam Tuyết, cô và Bạch Dương không khớp kịch bản rồi, bị lộ rồi, mà còn đính hôn nữa, cô dám thừa nhận trước mặt mọi người không?
Tuy nhiên, tôi phải nhắc nhở cô, ở chỗ tôi không có thuốc hối hận. Đừng để đến lúc lại khóc lóc cầu xin tôi. Đừng rời xa cô. Cô Lam, cho dù người mà Xuyên Thịnh yêu nhất chính là tôi, cô cũng đừng tự làm khó mình quá. Cùng lắm thì, sau này, tôi sẽ ở bên cạnh cô nhiều hơn là được. Lam Tuyết, em đã giao bản thân em cho anh, vậy thì hãy tin anh. Cảm ơn anh, Bạch Dương. Điều này có phải là thật không? Mấy ngày nữa, Giang Tổng này đừng để vắng mặt nhé, là ngài Eric. Xuyên Thịnh, việc chính là quan trọng nhất. Đợi chúng ta giành được hợp tác này, Lam Tuyết chắc chắn sẽ càng hối hận hơn. Hôm nay dàn dựng một màn thế này, là để chọc giận anh. Lam Tuyết, biết đủ thì dừng lại đi, đừng giả vờ nữa. Giờ ngoan ngoãn đi về nhà với tôi, chuẩn bị bữa tối cho tôi và Tây Tây. Tôi có thể sẽ tha thứ cho cô. Bằng không, vẫn ổn chứ? Vừa rồi cảm ơn anh nhé. Vì đã là đối tác hợp tác rồi, anh không thể thấy chết mà không cứu được. Thì ra chỉ là vì quan hệ hợp tác. Tại sao vừa rồi, trong khoảnh khắc ấy, rõ ràng tôi đã cảm nhận được một cảm xúc khác lạ. Có lẽ nào tôi đã suy nghĩ quá nhiều. Cô Lam chẳng phải muốn thoát khỏi đàn ông theo đuổi sự nghiệp sao? Một người 10 tuổi đã đi khắp thế giới và là thiên tài thông thạo 5 ngôn ngữ. Sao không chủ động nắm lấy cơ hội? Thiên tài ngôn ngữ mà. Mấy năm nay, vẫn luôn chạy theo sau Giang Xuyên Thịnh. Suýt nữa quên mất ngày xưa, bản thân từng là một người trẻ trung rạng rỡ đến nhường nào. Bạch Tổng, điều tra tôi. À, tôi đây là... Tôi không điều tra thử, sao tôi có thể yên tâm hợp tác với cô Lam được chứ? Đúng không? Này, nhỡ đâu một ngày nào đó cô Lam không cần tôi nữa thì sao? Tôi, có gì trên mặt sao? Đừng nhìn nữa, cơ hội tới rồi. Ngài Eric, tôi là đại diện của Giang Thị. Tôi tên Vân Tây. Đây là chồng tôi. Chào cô. Cô và chồng của cô. Nhìn không được đẹp đôi lắm, nhưng hôm nay tôi đến đây, chủ yếu là muốn gặp Bạch Dương. Cô cắt lời người khác là hành vi không lịch sự. Vân Tây. Ông ta đang nói gì vậy? Em, không dành tiếng Pháp lắm. Lam Tuyết, cô cười cái gì? Vì muốn thu hút sự chú ý cũng cần phải có chừng mực, chuyện chính là ưu tiên. Đừng đùa nữa. Chào anh, tôi là Lam Tuyết. Hôm nay cùng với Bạch Dương tham dự buổi tiệc tối này. Giang Tổng bây giờ chắc chắn rất ngượng ngùng. Vừa rồi cô Vân Tây nói với ngài Eric rằng Giang Tổng là chồng của cô ấy. Kết quả các người đoán xem thế nào? Ngài Eric nói, hai người họ không hợp nhau. Đâu chỉ có vậy. Ngài Eric chủ yếu muốn gặp Bạch Tổng, kết quả lại bị cô Vân Tây chen ngang. Thật đúng là nực cười mà. Xuyên Thịnh. Em. Xin lỗi. Em cũng không biết tại sao lại như vậy. Em chỉ muốn giúp anh thôi. Thôi bỏ đi. Xem ra hôm nay cũng không thể trông cậy vào em. Lam Tuyết. Là cô cố tình che giấu, hay là trước đây tôi chưa từng thật sự hiểu rõ cô? Phụ nữ. Lại còn biết cả những ngôn ngữ. Tôi không tin là cô cái gì cũng biết. Đợi mất mặt đi. Xuyên Thịnh. Điều mà ngài Eric coi trọng chính là đối tác hợp tác, có cảm thụ nghệ thuật trong thiết kế thương hiệu. Em từng giành huy chương vàng quốc tế về violon. Nếu em có thể trình diễn một bản nhạc, chắc chắn sẽ thu hút lại sự chú ý của ngài Eric. Thật không? Xuyên Thịnh. Năm đó anh chẳng phải vì nghe em chơi đàn mà đem lòng yêu em sao? Anh không tin em sao?
Tiếng đàn hay như thế này, hẳn phải là một cô gái xinh đẹp và tốt bụng đúng không? Là người thế nào vậy? Đụng vào người khác mà không nói một lời xin lỗi. Đúng thế đó. Bỏ đi, Tây Tây. Việc luyện tập mới là quan trọng, đến lễ kỷ niệm trường. Cậu sẽ lên sân khấu mà, tôi thấy cô ấy cũng mang theo đàn. Chắc chắn là không được chọn, chỉ có thể vào lúc này lén đến đây luyện tập. Thật đáng xấu hổ. Cậu chính là người vừa rồi chơi violon đấy phải không? Cậu chính là người vừa rồi chơi violon đấy phải không? Đây chẳng phải là Giang thiếu gia Giang Xuyên Thịnh sao? Sao anh ấy lại ở đây? Giang thiếu vừa nãy chơi đàn ở đây đúng. Tôi chính là người vừa chơi đàn. Giang thiếu, cậu tìm tôi có chuyện gì không? Anh tin em. Cô Lam, điều Butterfly quan tâm nhất chính là việc đối tác kết hợp tinh thần thương hiệu với hơi thở nghệ thuật. Âm nhạc là một trong 7 loại hình nghệ thuật của thế giới. Tôi nghe nói, ngài Eric cũng rất thích nghe nhạc violon. Nếu cô Lam muốn cạnh tranh lần hợp tác này, thì chi bằng thi tài với tôi một trận. Sao Giang thiếu đột nhiên lại Vân Tây ở bên nhau vậy? Nghe nói Vân Tây chơi violon đã thu hút Giang thiếu, lửa gần rơm lâu ngày cũng bén thôi mà. Xuyên Thịnh, rõ ràng tôi cũng biết chơi đàn, chẳng lẽ tôi chơi không hay bằng cô ấy sao? Sống lại một đời, suýt nữa thì quên mất chuyện này rồi. Lúc đó tôi ngốc đến mức còn nghi ngờ năng lực chuyên môn của bản thân. Lam Tuyết, cô chỉ biết chạy theo Xuyên Thịnh như kẻ bám đuôi, là người vô học không ngành nghề, biết vài câu tiếng Pháp thì có gì ghê gớm, cũng chỉ là để tôi vả mặt thôi. Thi tài, ý của cô không phải là cô tự mình chơi violon sao? Xuyên Thịnh, nếu em tự mình xung phong thì không tránh khỏi quá phô trương, nhưng nếu có cô Lam cùng thì sẽ khác. Cô ấy vừa mới nhận được sự yêu ái của ngài Eric, tôi tin rằng nếu cô Lam thật sự muốn hợp tác, nhất định sẽ đồng ý. Có đúng không? Cô Lam, tất nhiên. Lam Tuyết, đừng tự làm mình mất mặt nữa được không? Tôi sẽ không yêu một kẻ ngu ngốc đâu. Làm sao? Giang Tổng cảm thấy tôi làm mất mặt anh à? Giang Tổng chắc đã quên rồi, mới đây đã làm sao, xúc phạm tôi trước mặt mọi người. Năm ấy Lam Tuyết đã ngăn tôi uống. Vì bạn bè của tôi, nhảy thoát y. Không sao đâu, cô Lam. Dù sao thì sự chân thành cũng là tuyệt chiêu mà. Cô không biết chơi đàn, chúng tôi sẽ không cười cô đâu, biết đâu. Sự vụng về của cô cũng có thể làm ngài Eric cảm động. Cô Vân Tây, lời này, đừng nói quá vội, nếu tôi giỏi hơn. Tôi hy vọng cô không chỉ từ bỏ cơ hội hợp tác với ngài Eric, mà còn trước mặt mọi người hét lên 3 lần. Tôi là kẻ giả tạo. Cô dám không? Lam Tuyết, tôi thấy cô chỉ đang nói suông, muốn kích tôi bỏ cuộc thi đấu, nhưng sao tôi có thể thua được chứ? Ngây thơ. Có gì mà không dám chứ? Xuyên Thịnh, anh đi cùng em chuẩn bị một chút nhé. Bạch Dương, tôi đi chuẩn bị chút đã. Lam Tuyết, không chỉ tôi sẽ không làm theo ý cô, tôi còn muốn khiến cô mất hết mặt mũi. Lam Tuyết, cô sẽ hối hận vì đã giận dỗi với tôi đấy. Bạch Tổng, lát nữa anh có thể giúp tôi một việc không? Giúp việc gì? Đừng nói là bây giờ cô mới nói cô với không tôi biết đấy. Kéo violon phải không? Biết hay không thì sao? Bạch Tổng chẳng phải đã điều tra tôi rồi sao? Hơn nữa, tôi chỉ mời Bạch Tổng nhảy một điệu với tôi thôi, sao cô ấy biết tôi biết nhảy nhỉ? Cô cũng điều tra tôi sao? Không đến mức đó, tôi đang đánh cược. Nếu tôi trực tiếp mở lời, liệu Bạch Tổng có đồng ý không? Người trong lòng của Giang Tổng
quả nhiên rất có thực lực. Nhìn đi nào, ngay cả ngài Eric cũng rất tán thưởng cô ấy. Lần hợp tác này không phải sẽ bị Giang tổng lấy mất đấy chứ? Vừa rồi chuyển điệu ở khúc thứ hai, Son fa mi re do, bị vấp rồi. Do re mi fa son. Đây chính là trình độ của giải nhất quốc tế. Lời cô Lam nói có đúng không? Nghe có vẻ chuyên nghiệp thật đấy. Cậu quên rồi à, cô Lam ngoài việc đi theo sau Giang tổng, cái gì cũng không biết làm. Chắc là sắp cạnh tranh với cô Vân rồi. Đang khoe khoang ở đây thôi mà. Tôi đã nói là sao cô vẫn có thể nghe ra giai điệu được, thì ra là đoán đại. Để cô giả vờ. Lát nữa tôi sẽ để cô thực sự phô trương đi. Cô Lam này, đến lượt cô rồi. Vân Tây, những gì tôi biết không chỉ là chơi đàn đâu. Trời ơi! Gì chứ? Thật sự biết chơi sao? Những gì cô ấy chơi không chỉ là bản nhạc của bản gốc đơn giản như thế, cô ấy đã dựa trên bản gốc, thêm vào một đoạn cải biên ngẫu hứng của mình. Trình độ này, ít nhất phải từng tham gia cuộc thi âm nhạc quốc tế Tchaikovsky. Với trình độ như thế, người khác đều chỉ chơi theo sách vở. Còn cô Lam thì đơn giản là đang thể hiện bản chất của nghệ thuật vậy. Cảm thụ nhạc này cao hơn cô Vân vài bậc đấy. Tiếng đàn này, sao lại quen thuộc đến vậy? Tiếng đàn hay như thế này, nghĩ rằng chắc là một cô gái xinh đẹp và dịu dàng chơi đàn. Không thể nào. Nếu thật sự là Lam Tuyết, 6 năm qua, sao cô ấy có thể không nói rõ ràng với tôi được? Xuyên Thịnh, em không ngờ được cô Lam lại tài giỏi như thế, vừa nãy em còn chưa dùng hết sức. Không sao cả, chỉ cần là do cô chơi, tôi đều thích. Lam Tuyết, cô sẽ không vui được lâu đâu, dù cô có dùng chiêu trò nhiều đến đâu, số mệnh không tốt thì mọi thứ cũng không tốt. Đứt đi cho tôi, đứt đi cho tôi. Đứt. Ôi trời, cái này chỉ mới bắt đầu chơi thôi, sao dây đàn lại đứt vậy? Tôi thấy ở đây chỉ có một cây violon này, sau đó cũng không thể dùng được nữa. Sao lại đúng vào lúc này mà đứt? Vừa nãy khi tôi chơi đàn, vẫn còn tốt mà, chẳng lẽ là cô Lam không biết chơi, nên đã làm hỏng nó sao? Tôi thì lại nghĩ, dây đàn đứt có lẽ đang cứu cô Lam. Mọi người đều biết Lam tiểu thư chẳng biết làm gì cả. Mọi người vừa rồi tưởng là sáng tác ngẫu hứng, có khi chỉ là kéo bừa thôi. Nếu cứ kéo tiếp như thế này, chắc chắn sẽ bị lộ tẩy thôi. Nói như vậy thì, có khi chính Lam tiểu thư tự tay làm trò gì đó với dây đàn này, làm đứt nó. Nếu thật sự như thế, thì Vân tiểu thư đây cũng không phải thắng mà không xứng. Lam tiểu thư, cô thua rồi. Vân tiểu thư, đừng vội mừng đã, chuyện vẫn chưa kết thúc đâu. Dây đàn này đứt rồi, không thể chơi violon được nữa. Nhưng trình độ của tôi là thật hay giả, ngài Eric chắc cũng rõ trong lòng rồi. Nhưng mà, nếu nói về nghệ thuật, chỉ có âm nhạc thôi, có hơi nhàm chán. Hát ca bên ly rượu, còn phải ca múa tưng bừng chứ. Hóa ra là cần tôi vào lúc này. Lam Tuyết, cô còn chưa thấy vừa rồi đủ mất mặt sao? Rốt cuộc cô còn muốn làm gì nữa? Gì cơ? Lam tiểu thư muốn nhảy múa sao? Trước giờ chưa từng nghe qua. Nhìn tình thế này, đây không phải là một điệu múa bình thường đâu. Cô Lam thực sự làm được sao? Lam Tuyết, có phải bây giờ cô vẫn đang giả vờ không? Tưởng tìm được Bạch Dương giúp cô, là có thể hóa gà quê thành phượng hoàng sao? Chờ xem lát nữa cô sẽ ra sao. Cô sớm đã biết cây vĩ cầm bị hỏng. Bạch Tổng, chúng ta hãy cùng nhảy nhé. Được không? Luôn sẵn sàng.
Hơn nữa, bản nhạc này chính là bài mà lúc nãy cô Lam đã chơi bằng đàn, nhưng cô Lam dựa trên bài gốc đã biến tấu thành một bản nhạc trữ tình. Cô Lam thật sự biết chơi, cô ấy thật sự biết đấy. Hơn nữa, điệu múa này trong nước rất hiếm gặp, người bình thường không nhảy được đâu, vậy mà cô Lam lại thật sự biết, thật sự quá kinh ngạc. Không ngờ rằng cô Lam còn có khả năng này. Cô Lam có phải đã cùng với Bạch Tổng tập luyện trước không? Hay là hai người họ thật sự đang ở bên nhau? Đang nói nhảm gì vậy? Vừa rồi cô Lam trước mặt Giang Tổng chẳng phải đã thừa nhận lời của Bạch Tổng rồi sao? Cô ấy yêu Giang Tổng đến chết đi sống lại, sao có thể thay lòng đổi dạ được chứ? Cái này còn cần phải thừa nhận sao? Lúc nãy cô không nhìn thấy hả? Cô Lam và Bạch Tổng thật sự đúng là rất xứng đôi vừa lứa, quả thật là trời sinh một cặp. Sao không thấy cô Lam nhảy với Giang Tổng nhỉ? Buồn cười thật. Đúng vậy, Lam Tuyết, tại sao cô không nhảy với tôi? Tại sao cô không nhảy với tôi? Xuyên Thịnh, em thích ăn đồ Pháp, vậy chúng ta sang Pháp chơi đi. Cô không biết một ngoại ngữ nào cả, sang nước ngoài mà không thấy xấu hổ hả? Em sẽ học, tự cô dọn đi. Tôi ăn xong rồi. Tôi đi làm trước đây. Lam Tuyết, nhanh lên. Bữa tiệc tối nay rất quan trọng với tôi, đừng có làm hỏng việc của tôi. Xuyên Thịnh, anh xem cái váy Latin, váy nhảy Latin đẹp không? Cô có biết nhảy đâu. Mặc thế này làm gì? Cô có nghĩ rằng như thế có thể giúp tôi giành được hợp tác chứ? Giang Xuyên, không phải như anh nghĩ đâu. Còn không mau thay đồ đi, lát nữa tự mình lên đi, tôi đi trước đây. Lam Tuyết, sao cô lại đem những chuyện từ trước mà cô từng chia sẻ với tôi đi hoàn thành cùng Bạch Dương? Chẳng lẽ cô thật sự không còn yêu tôi nữa sao? Ngài Eric, chúng ta đã thỏa thuận là thi đấu violon. Tôi nghĩ rằng cô Lam, đoạn múa vừa rồi không được tính. Cô Lam Tuyết, màn trình diễn vừa rồi là violon hay múa đều khiến mọi người kinh ngạc. Giao thương hiệu cho cô, chắc chắn sẽ càng thêm rực rỡ, huống hồ còn có người tài giỏi như Bạch Tổng hỗ trợ cô. Cảm ơn ngài Eric. Bọn họ chắc đang nói về chuyện hợp tác. Eric vừa mới tuyên bố, Butterfly lần này, đối tác duy nhất ở khu vực đã giao cho cô Lam Tuyết. Còn tôi sẽ tham gia với vai trò cố vấn hợp tác. Cô Lam, hợp tác vui vẻ, hợp tác vui vẻ. Cô Vân Tây, vì mọi chuyện đã được quyết định rồi, cô cũng nên thực hiện lời hứa rồi chứ, không thể nào là Lam Tuyết được. Trước đây là một kẻ vô dụng, chỉ biết bám đuôi, làm sao có thể trở thành một vẹn toàn chứ? Tây Tây, hôm nay sao trông như biến thành một người khác? Trước đây cô ấy chưa từng như vậy. Vân Tây tiểu thư, muốn hiểu một người, đừng chỉ nghe những lời đồn đại rồi vội vàng đưa ra kết luận, quan sát nhiều hơn. Hơn nữa, ngài Eric đã giao quyền hợp tác cho tôi rồi, vậy nên, Vân Tây tiểu thư, cô nợ tôi 3 câu. Tôi là kẻ giả tạo. Xuyên Thịnh, em, đây là chuyện của chính cô. Đã cược thì phải chịu thua. Vân tiểu thư không định lật lọng đấy chứ? Sao Giang Tổng lại tìm một người như vậy, không có chút tài năng lại là một cô gái cứng đầu? Là Lam tiểu thư không đủ tốt sao? Nhiều người đang nhìn như vậy. Nếu đổi ý, Giang Tổng còn giữ được thể diện không đây? Tây Tây, hôm nay trong trường hợp này, cô tốt nhất đừng làm loạn. Vân Tây tiểu thư, 4 chữ này, cô không nhận ra sao? Cần tôi nhắc cô một chút không? Tôi là, đủ rồi. Tôi nói. Tôi là kẻ giả tạo. Vừa rồi giọng cô Vân to như vậy, sao bây giờ giọng nói còn nhỏ hơn cả tiếng mũi vậy? Cô Lam, cô có nghe thấy vừa rồi có người nói chuyện không? Trình độ trà xanh của người này thật sự là không tồi. Không nghe rõ. Đang nói gì vậy chứ? Đúng vậy, không nghe thấy. Nói gì vậy? Nghe không rõ. Tôi là kẻ giả tạo. Được chưa? Rất được đó. Hãy cùng chúng ta chúc mừng lần nữa cô Lam trở thành đối tác duy nhất của ở khu trung tâm.
Tối nay, cô Lam thật sự tỏa sáng quyến rũ, giành được hợp tác với Butterfly. Tôi tin rằng tối nay, giới này chắc chắn sẽ chấn động. Tôi cũng không biết sẽ có bao nhiêu công tử hào môn sẽ không ngừng sao động, hướng về cô Lam mà bày tỏ tình cảm. Vừa nãy, Bạch Tổng còn nói đã đính hôn với cô Lam, hiện tại cô Lam giành được hợp tác. Điều này cho thấy sự liên hôn của họ là chuyện chắc chắn rồi. Lam Tuyết, đừng nghĩ rằng cô làm vậy thì tôi không trị được cô nhé. Làm nhiều chuyện như thế, không phải chỉ muốn hạ thấp tôi để nâng cao bản thân mình trong lòng Xuyên Thịnh à? Liên hôn? Xuyên Thịnh, cô Lam, cô ta chắc không thật sự muốn phản bội anh chứ? Như thế chẳng khác nào coi anh như con chó mà đùa giỡn, không thể nào. Tôi thật sự đau lòng chết mất. Để em dạy dỗ cô ta hộ anh. Cô thì hiểu cái gì? Rõ ràng Lam Tuyết làm vậy là cố ý, giành lấy quyền hợp tác, chỉ là muốn ràng buộc tài sản của mình với tôi mà thôi, khiến tôi mãi mãi không rời khỏi cô ta được. Xuyên Thịnh, đi, về nhà với tôi, buông ra. Lam Tuyết, không sao chứ? Giang Xuyên Thịnh, tôi nói cho anh biết, Lam Tuyết là người của Bạch Dương tôi, anh dám đụng vào cô ấy, tôi có phải đã nể mặt anh lắm rồi không? Giang Xuyên Thịnh, tôi nói cho anh biết, Lam Tuyết là người của Bạch Dương tôi, anh dám động vào cô ấy, tôi có phải đã nể mặt anh lắm rồi không? Tôi không nhìn nhầm chứ? Bạch Tổng tức giận rồi kìa. Đây là lần đầu tiên thấy Bạch Tổng ra tay đánh người, chẳng phải nói Bạch Tổng là người quân tử sao? Có phải cậu nghe nhầm không? Tôi nghe nói, Bạch Tổng giết người không chớp mắt. Nếu không phải Bạch gia có nhiều người như vậy, tại sao Bạch Tổng lại trở thành người nắm quyền, không hề phô trương chút nào? Các người đừng bao giờ nghĩ Bạch Tổng là con mèo bệnh. Bạch Dương, anh diễn kịch mà còn nghiện diễn luôn rồi, anh nghĩ Lam Tuyết thực sự thích anh sao? Cô ấy chỉ đang lừa anh để thu hút sự chú ý của anh, còn lừa anh để thể chiếm quyền hợp tác mà thôi. Những thứ của cô ấy làm cuối cùng sẽ thuộc về tôi, Giang Xuyên Thịnh, Bạch gia các người có khả năng không biết chết ở đâu rồi. Anh chỉ là một thư sinh yếu ớt. Anh nghĩ tôi sẽ để ý tới anh sao? Tôi lại quên mất. Nếu không phải anh luôn hút máu của Lam Tuyết, Giang gia các người, e rằng cũng chẳng cánh cửa hôm nay. Quả nhiên chỉ là một con chuột chết làm hỏng cả một nồi cháo rồi. Lời của Bạch Tổng không phải như thế này đâu. Chưa nói đến việc cô chỉ là người ngoài, cô có tư cách gì mà đánh giá? Cô Lam, tình cảm 6 năm với Xuyên Thịnh, với kiểu của cô, hành vi đáng yêu như đứa trẻ, nếu truyền ra ngoài, không sợ mất mặt Bạch gia à? Đáng yêu mà mất mặt. Cô Vân, từ ngữ của cô thật đúng là từng cụ một. Cô nói vậy làm tôi chẳng phân biệt được, là cô đang mắng tôi hay là đang tự kiểm điểm chính mình. Anh làm sao? Cách cô yêu Giang Tổng chính là đợi Giang Tổng hút cạn máu người phụ nữ khác, sau đó quay lại nước tuyên bố chủ quyền à? Khi anh ta ở nhà khóc, cô lại ở nước ngoài đang lêu lổng với người đàn ông sao? Tôi, Bạch Dương, tôi không cho phép anh sỉ nhục Tây Tây như vậy. Giang Xuyên Thịnh, anh câm miệng lại cho tôi. Lúc thì Tây Tây, lúc thì Lam Tuyết. Sao anh lại lăng nhăng thế này? Tôi lăng nhăng. Anh có biết Lam Tuyết đã từng yêu tôi đến mức nào không? Cô ấy thì sao? Chỉ là nhất thời mà thích anh thôi. Bạch Tổng, tôi đã biết mà. Cô đúng là người phụ nữ này, căn bản không thể rời xa tôi. Muộn rồi. Chúng ta đi thôi. Tôi không muốn tiếp tục với người đàn ông này nữa đâu. Giang Tổng, mau đến bệnh viện đi. Nếu không sẽ muộn mất. Bệnh của anh sợ là không chữa được nữa rồi. Bệnh của anh sợ là không chữa được nữa rồi. Thì ra lần trước sau khi Giang Tổng bị thương, vết thương này mãi không khỏi hẳn. Lần này chuyện giật gân này, để chúng ta nghe được rồi. Tất cả im miệng lại cho tôi. Các người có ý gì đây? Các người có chứng cứ không? Cẩn thận tôi kiện các người tội bịa đặt vu khống. Cô trách chúng tôi làm gì? Đâu phải tôi nói đâu. Cô hung hãn như vậy, sao không trực tiếp cô làm đối chất đi? Đúng vậy đó. Phải đó, đúng đó. Lam Tuyết, tôi thấy cô đúng là không muốn uống rượu mời, mà muốn uống rượu phạt. Xuyên Thịnh, anh không sao chứ? Mệt rồi đúng không? Sao lại là cảm giác này nữa?
Lam Tuyết, cô dám. Người đâu? Bao vây nơi này lại. Lam Tuyết, cô đừng hối hận nhé. Bạch Tổng là vì chọc giận Giang mới cố ý ôm tôi sao? Bây giờ có thể thả tôi xuống rồi chứ? Đi giày cao gót không quen đúng không? Người cố ý chọc giận Giang Xuyên Thịnh. Không phải là cô sao? Bạch Tổng đối với những cô gái khác cũng chu đáo như vậy, không phải chỉ riêng cô thôi. Cô là đối tác nữ đầu tiên tôi hợp tác. Đối tác nữ? Tất nhiên chỉ đối với cô như vậy thôi. Nếu không thì cô Lam nghĩ là gì? Anh dám đùa giỡn với tôi. Làm cho Giang Xuyên Thịnh suy sụp nhưng không thể làm tôi suy sụp được. Cô đúng là ra tay nặng thật đấy. Dù sao tôi cũng đã giúp cô mà. Vậy người đã giúp tôi hãy nói thử xem. Buổi tiệc đính hôn được nói quá lên này. Định làm thế nào thì đính hôn thôi. Đây không phải trò đùa đâu. Chuyện cưới xin không phải trò trẻ con. Anh nói nhẹ nhàng như thế. Chuyện cưới xin là hạnh phúc cả đời của tôi. Tuổi thanh xuân đẹp nhất của cô đều lãng phí cho Giang Xuyên Thịnh tên cặn bã đó rồi. Còn ngồi đây nghĩ về mình. Hạnh phúc cả đời. Hơn nữa, hiện tại chỉ mới là đính hôn. Chưa đến bước kết hôn đâu. Đến lúc đó, cô thoát khỏi Giang Xuyên Thịnh. Chúng ta sẽ cùng hủy bỏ hôn ước. Cô chẳng phải sẽ có thể chính thức lấy lại tự do sao? Bạch Tổng nói đúng, làm cho Giang Xuyên Thịnh hoàn toàn từ bỏ. Chỉ có cách này thôi. Nếu không thì tên đàn ông này vẫn quá tự tin. Cô yên tâm. Tôi đã thu xếp mọi thứ ổn thỏa rồi. Đúng lúc. Kaka cũng thúc giục chuyện cưới xin khá gấp. Kaka á? Anh ấy vì muốn thúc ép tôi kết hôn đã trở về nước rồi. Đại thiếu gia đã điều tra rõ ràng, đối phương là tiểu thư duy nhất của Lam gia, tên là Lam Tuyết. Dung mạo xuất chúng, những thứ khác thì không có vấn đề gì, chỉ là đã bám giết không buông. Một tên nhóc họ Giang tên Giang Xuyên Thịnh, 6 năm, làm mất mặt đủ điều. Tiểu Bạch thật sự muốn lấy cô ấy. Nhị thiếu gia lúc đó tại buổi tiệc đã công bố một cách hơn nữa. Nhị thiếu gia đối với vị Lam tiểu thư đó thì bất ngờ rất tốt, trước đây chưa từng thấy anh ấy như vậy, thú vị. Xuống dưới chuẩn bị đi, lần này tôi muốn xem thằng nhóc này chuẩn bị làm sao để lừa tôi. Lam Tuyết. Giang Tổng. Trên chiếc đồng hồ này đã ghi tên của Giang Tổng rồi, tôi tặng ai? Còn cần báo cáo với anh à? Giang Xuyên Thịnh. Tôi nói chưa rõ ràng sao, tôi không còn yêu anh nữa. Xin anh hãy rời khỏi thế giới của tôi, đừng đến làm phiền tôi nữa. Giang Tổng, nghe rõ chưa? Từ giờ Lam Tuyết sẽ không quay lại chỗ anh từ nữa. Nay trở đi. Cô ấy là người của Bạch Tràng. Không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể. Lam Tuyết chính là chỉ để thu hút sự chú ý của tôi mà thôi. Không thể nào. Xuyên Thịnh, chúng ta đi chụp một tấm hình đi. Chúng ta ở bên nhau lâu như vậy mà không có một tấm ảnh nào cả. Chỉ là một tấm ảnh thôi, có gì mà chụp. Lam Tuyết. Cô yêu tôi đến như vậy sao? Xuyên Thịnh, cho dù anh làm gì với em cũng sẽ không rời khỏi anh. Được. Chụp đi. Đúng. Lam Tuyết yêu tôi đến mức không chịu được, chết rồi cũng muốn cùng tôi an táng. Lại nói thêm. Lúc đó cô ấy còn không dám thừa nhận mối quan hệ của mình với Bạch Dương. Rốt cuộc tôi đang lo lắng điều gì? Tôi nghĩ không cần đợi đến ngày mai. Đợi chút nữa cô ấy sẽ nhắn tin cho tôi. Cô xin tôi tha thứ cho cô ấy. Để ý đến cô ấy. Quả nhiên.
Tôi đã biết cô ấy không chịu nổi. Giang tổng, trưa mai đừng quên đến dự tiệc đính hôn của chúng tôi, chứng kiến tận mắt nhé. Không thể nào. Chắc chắn đang lừa tôi. Xuyên Thịnh, anh sao thế? Muộn thế này anh định đi đâu? Anh có phải đã uống say không? Em đã mua thuốc giải rượu cho anh. Giải rượu. Xuyên Thịnh. Chuyện gì thế này? Ngồi đi. Em rót cho anh ly nước, anh đợi chút. Xuyên Thịnh, sao uống nhiều thế này? Nào, uống chút nước mật ong, từ từ thôi. Đỡ hơn chưa? Quả nhiên cô không thể rời xa tôi. Có phải đang lo lắng cho tôi, lo lắng đến mức không chịu nổi, lại nóng ruột tìm đến tôi? Xuyên Thịnh, trước đây là em sai. Em không nên bỏ anh để ra nước ngoài. Anh yên tâm, lần này sau khi em trở về, em sẽ không rời xa anh nữa. Lam Tuyết. Cô vất vả hết lòng như vậy để thu hút sự chú ý của tôi. Cô đúng là rất mưu mô đấy. Cái gì? Thật không ngờ lại nhận nhầm tôi thành Lam Tuyết. Lam Tuyết, sớm muộn tôi cũng sẽ tính sổ với cô. Bây giờ, đứa con trong bụng tôi không thể chờ được nữa. Nhân cơ hội Xuyên Thịnh say rượu, phải làm chuyện này mới được. Xuyên Thịnh, để tôi rót cho anh ly nước. Xuyên Thịnh, uống cái này vào là mọi chuyện sẽ ổn thôi. Lam Tuyết. Quả nhiên cô đúng là có ý này. Lam Tuyết. Sau 6 năm làm kẻ đeo bám, cô thật sự lặng lẽ bước vào trái tim của Xuyên Thịnh rồi, cô cứ chờ đấy. Anh nói chúng ta thật sự phải diễn kịch. Chân thực đến vậy, ngủ chung trên một chiếc giường. Tôi cảm thấy sao thế, chú Lý? Thiếu gia, sợ Lam tiểu thư nghỉ ngơi không đặc biệt, sai tôi mang ít tinh dầu đến. Được, chú về trước đi. Lam tiểu thư đã nghỉ ngơi rồi, không có chuyện gì cả. Đừng đến làm phiền nữa. Vâng, thiếu gia. Thấy chưa? Người của ca ca luôn theo dõi sát sao đấy, hay là diễn thật chút đi.
Lần hợp tác này chẳng phải chỉ có Lam tiểu thư là người duy nhất được lợi sao? Anh nói loại tinh dầu này của ca ca anh, có lẽ không phải là thuốc mê hay gì đó chứ? Cô yên tâm, anh ấy không phải người như vậy. Nhưng nếu cô không yên tâm, tôi cũng có thể không thấp nó. Ngày mai là tiệc đính hôn rồi, có căng thẳng không? Một chút. Vậy thì ngủ trước đi, nghỉ ngơi sớm đi. Các người định làm gì? Lâu rồi chưa được ăn thịt. Phải, xin lỗi. Nếu đó là ký ức khiến cô đau khổ, không cần phải giải thích. Sau khi bố mẹ qua đời, ngoại trừ bà, anh ấy là người đầu tiên làm tôi cảm thấy an tâm. Cảm ơn anh. Bạch Dương, đây là lần đầu tiên cô ấy gọi tên tôi phải không? Xin lỗi thiếu gia, vừa rồi có sấm gây mất điện, tối nay có lẽ sẽ mưa lớn. Nếu cậu có chuyện gì, gọi tôi bất cứ lúc nào, tôi biết rồi. Hay là nghỉ ngơi trước đi. Nếu cô sợ, có thể nắm tay tôi. Sao cô ta lại ngủ cùng tôi? Tối qua đã xảy ra chuyện gì vậy? Xuyên Thịnh, anh đi đâu vậy? Xuyên Thịnh, anh đợi em một chút. Bạch Tổng này cùng với cô Lam, đúng là một cặp trời sinh nhỉ. Không biết nữa. Cứ tưởng họ là Thanh Mai Trúc Mã cơ. Đúng vậy mà. Cô Lam này, cuối cùng thì cũng tỉnh táo được một lần. Lấy Bạch Tổng. Như vậy chẳng Giang ra sao mà sánh được phải đó. Thích nói xấu sau lưng như thế. Có cần tôi lập cho các người một cái sân khấu không? Bọn họ thì là gì chứ? Mà dám nói anh như vậy. Xuyên Thịnh, em thấy tất cả chuyện này đều là do lỗi của Lam Tuyết. Nếu không phải vì cô ấy tranh sủng, làm ra vẻ trước mặt anh, thì cũng không để anh mất mặt trước bao nhiêu người như thế. Đủ rồi. Cô còn thấy những lời họ nói chưa đủ nhiều sao? Ở đây có chuyện gì liên quan đến Tây? Đừng coi sự ưu ái của tôi dành cho cô là lý do để cô hành xử quá đáng. Lam Tuyết, tất cả là vì cô. Xuyên Thịnh bây giờ lại bắt đầu hung dữ với tôi, cô không buông tha mẹ con chúng tôi cũng nhất định không để cô sống yên ổn. Lam Tuyết, cô đúng là có bản lĩnh lớn thật. Thật sự dám diễn cảnh đính hôn cho tôi xem. Ngay cả ảnh cũng lấy người ngoài mà dùng. Lần này cô Lam thật sự đẹp đến mức làm người ta kinh ngạc. Cùng Bạch Tổng xuất hiện, thật sự còn hơn lần buổi tiệc tối đó, còn khiến người ta kinh ngạc hơn. Lần này cô Lam thật sự đẹp đến mức làm người ta kinh ngạc. Cùng Bạch Tổng xuất hiện, thật sự còn hơn lần buổi tiệc tối đó, còn khiến người ta kinh ngạc hơn. Còn đính hôn gì nữa chứ? Có thể trực tiếp kết hôn tại chỗ không? Tôi thật không dám nghĩ, đến lúc cô Lam và đám cưới của Bạch Tổng sẽ hoành tráng đến mức nào. Xem ra cô Lam này, quả thật đã nghiêm túc, thật sự không thích Giang Tổng nữa. Xuyên Thịnh, nếu như cô Lam không phải vì diễn kịch, thu hút sự chú ý của anh, nghiêm túc với Bạch Tổng, nên làm thế nào đây? Cô đang nói gì vậy? Cô cũng không chịu suy nghĩ kỹ càng. Nếu cô không về nước, cô ấy cũng không cần phải diễn nhiều như vậy, vẫn tiếp tục tìm đến tôi. Hơn nữa, không có Lam Tuyết, Giang gia sẽ ăn gì đây? Cô nghĩ rằng đống túi cô mua không cần tiền sao? Xuyên Thịnh, em không có ý đó. Tối qua nghỉ ngơi không tốt sao? Không sao, có lẽ là do giày cao gót không vừa chân. Tối qua có anh bên cạnh tôi rất yên tâm. Lam Tuyết, cô ngủ với anh ta rồi.
Không vấn đề gì, có lẽ là do giày cao gót không vừa chân. Tối qua có anh bên cạnh tôi rất yên tâm. Lam Tuyết, cô ngủ với anh ta rồi, chuyện gì xảy ra vậy? Giang Xuyên Thịnh, bỏ tay bẩn của anh ra. Tôi và Bạch Tổng đã đính hôn rồi, ngủ cùng nhau thì có vấn đề gì sao? Lam Tuyết cố tình chọc tức tôi. Cố ý với một người mà cô không yêu ngủ cô cũng không thấy ghê tởm sao? Giang Tổng, nếu cảm thấy cô đơn lẻ loi, quay lại nhìn người phụ nữ của anh Vân Tây đi, quan tâm đến đời tư của tôi. Anh vẫn chưa đủ tư cách. Lam Tuyết, từ khi nào mà cô trở nên khéo léo, sắc sảo cô biết rằng việc phản bác tôi sẽ dẫn đến hậu quả như thế nào không? Giang Tổng, đừng nói những lời dạy dỗ kiểu ông bố nữa. Anh không nghĩ anh hấp dẫn thật chứ? Tôi nghĩ tôi đã nói đủ rõ ràng rồi. Tôi đã không còn yêu anh nữa. Hôm nay gọi anh đến đây chỉ là để anh chứng kiến hạnh phúc của chúng tôi. Lam Tuyết, tôi đã hạ mình để phối hợp với diễn vở kịch đưa cô về nhà. Cô còn muốn gì nữa? Giang Tổng nói rằng buổi lễ đính hôn lớn như hôm nay chỉ là một vở kịch tôi dựng lên để giành lại quyền chủ động, khiến anh phải hạ mình cầu xin tôi. Nếu không thì sao? Giang Xuyên Thịnh, anh có biết 6 năm qua tôi đã trải qua như thế nào không? Mỗi ngày giặt giũ, nấu ăn cho anh, thậm chí quỳ xuống để xỏ giày, cởi giày cho anh. Mỗi ngày, anh vì Vân Tây mà uống say bí tỉ. Khi đó, tôi không chỉ phải chăm sóc con người của anh mà còn phải quan tâm cảm xúc của anh còn muốn sỉ nhục tôi. Khi anh mắng tôi không xứng đáng, anh đã từng nghĩ rằng tôi sẽ có một đau lòng như vậy không? Giang Xuyên Thịnh, tôi đã ở bên cạnh anh suốt 6 năm. Thậm chí tôi còn quên mất mình là thiên kim của Lam gia, bị người ta mắng là kẻ, bị người ta chế giễu, khi bị hàng ngàn người chỉ trích. Anh thì đang làm gì? Chẳng phải tất cả những điều này đều do cô tự nguyện sao? Có ai ép cô không? Bây giờ cô lại giả vờ, trông thật đáng thương để cho ai xem. Tên Giang Xuyên Thịnh này thật không ra gì. Lam tiểu thư còn nói như vậy mà anh ta vẫn có thể nói ra những lời này. Tôi khi về nhà phải dạy con gái tôi cẩn thận, không thể để nó bị loại đàn ông như thế này lợi dụng. Đúng là do tôi tự nguyện. Tôi đã uổng công vô ích 6 năm tuổi thanh xuân, nhưng bây giờ tôi đã tìm được hạnh phúc. Hơn nữa, Tây Tây của anh chẳng phải cũng đã trở về rồi sao? Nếu tôi rời đi thì sao? Có phải sẽ đồng ý anh không? Anh còn điều gì không hài lòng nữa? Xuyên Thịnh, đúng vậy, Tây Tây đã trở về rồi. Lam Tuyết, rời đi chẳng phải điều tôi muốn sao? Nhưng tại sao? Tôi luôn cảm thấy có gì đó không đúng, không nên như vậy. Hơn nữa, tôi với Bạch Tổng, mặc dù thời gian ở bên nhau không lâu bằng với anh, nhưng tôi có thể chịu trách nhiệm nói với anh. Bạch Tổng là người trên thế giới này, ngoài bà tôi ra, người duy nhất mà tôi tin tưởng vô điều kiện. Anh ấy tốt hơn anh gấp trăm lần, ngàn lần. Vì vậy, tôi cũng định cùng anh ấy bước vào thánh đường hôn nhân. Cũng mong anh tự biết chăm sóc tốt cho bản thân. Cô ấy đang học tôi tỏ tình công khai sao? Hay đó là lời thật lòng? Vì vậy, tôi cũng định cùng anh ấy bước vào thánh đường hôn nhân. Tôi sắp bị những lời này của Lam tiểu thư làm cảm động muốn khóc rồi. Điều này và lời tỏ tình lần trước của Bạch Tổng trong buổi tiệc chẳng phải cũng là một sự yêu thương song phương sao? Quá tuyệt vời. Kính thưa quý vị khách mời, hôm nay là ngày đặc biệt trong đời của anh Bạch cùng cô Lam Tuyết. Từ quen biết đến yêu nhau, từ rung động đến quyết định. Cuối cùng tại khoảnh khắc này, đầy ắp những lời chúc phúc, cùng nhau nắm tay, bước vào buổi lễ đính hôn. Chính là khởi đầu của lời hứa. Hôn nhân là sự mong đợi cho tương lai. Buổi tiệc hôm nay không chỉ là một buổi tụ họp, mà còn là minh chứng cho sự gắn kết bởi tình yêu. Tiếp theo, chúng ta hãy dùng tràng pháo tay nồng nhiệt nhất để mời nhân vật chính hôm nay. Sau đây xin kính mời hai bên thân gia. Bà của em đâu sao bà không đến vậy? Bà nói nhà có việc, bà bảo anh chăm sóc tốt cho em là được. Ca ca anh đâu? Không phải nói anh ấy hối chuyện sao cũng không đến vậy? Nói đi cũng thấy lạ. Giống như bà của em, nói là đột nhiên có việc nên không đến. Bảo anh chăm sóc tốt cho em là được. Tiến thẳng sang phần tiếp theo đi. Sau đây xin mời Bạch Tổng trao cho cô Lam đội tấm khăn voan và trao đổi nhẫn đính hôn. Cậu chính là người vừa chơi đàn violon đấy à? Đúng. Sao tiếng đàn này quen thuộc thế?
Chẳng lẽ Lam Tuyết chính là người đó? Mau đặt đi. Lam Tuyết, đến lúc đó Giang Xuyên hoàn toàn không cần cô nữa. Cô có hối hận, mất mặt cũng chỉ có cô, gia đình chắc chắn cũng sẽ không tha cho cô. Không được, tôi không đồng ý. Tôi không đồng ý các người đính hôn. Xuyên Thịnh, anh làm sao vậy? Lam Tuyết chẳng phải vừa rồi đã nói rõ ràng rồi sao? Ai nói rõ ràng chứ? Tôi thì chưa hề nói. Tôi không đồng ý cuộc đính hôn này. Giang Xuyên Thịnh lại điên gì nữa đây? Vừa rồi mỗi lời cáo buộc của Lam tiểu thư, anh ta đều không đủ sức đáp lại. Giờ Lam tiểu thư và Bạch tổng sắp hoàn thành nghi thức đính hôn, anh ta lại la hét lung tung ở đây. Đúng vậy, tôi chưa từng thấy người đàn ông nào điên như thế, chắc anh ta bị bệnh thần kinh rồi. Giang thiếu, anh làm loạn đủ chưa vậy? Hôm nay là tiệc đính hôn của tôi. Trước khi buổi lễ bắt đầu, vì nể mặt Lam Tuyết và việc cô ấy từng yêu anh, tôi đã nể mặt anh đủ rồi. Nếu anh còn không biết điều, tôi nghĩ tôi sẽ cho người mời anh rời khỏi đây. Lam Tuyết, cô nói cho tôi biết, 6 năm trước, tại hội trường, người chơi violon đầu tiên có phải là cô không? Xuyên Thịnh đã phát hiện ra điều gì sao? Nhưng làm sao anh ấy biết được? Cô gái năm đó, chẳng lẽ lại là Lam Tuyết? Xuyên Thịnh, anh đang nói linh tinh gì vậy? Năm đó, tại hội trường chỉ có em thôi. Anh cũng có mặt mà. Hơn nữa, Lam tiểu thư làm sao có thể biết chuyện năm đó chứ? Đừng làm cô ấy sợ. Tôi đã hỏi cô chưa? Tôi đang nói chuyện với Lam Tuyết. Cô xen vào làm gì? Tôi chưa từng đến hội trường nào cả. Tôi cũng không biết anh đang nói gì. Giang tổng, nếu anh không có chuyện gì khác nữa, thì đừng làm lỡ lễ đính hôn của tôi và Bạch tổng. Không thể nào. Cô nói dối. Hôm nay cô phải đi với tôi nhất định phải làm rõ chuyện này, thả tôi ra. Này, được rồi. Anh dám động một chút, tôi sẽ ấn nút này ngay. Ở đây không một ai được sống. Giang Xuyên Thịnh này, trong tay hắn đang cầm thứ gì vậy? Là bom sao? Hắn sợ không phải là phát điên rồi chứ? Hắn không muốn sống nữa. Bạch Dương, anh thật nghĩ tôi không có chuẩn bị mà đến đây sao? Tôi đã phái người tưới xăng xung quanh buổi tiệc này. Một khi nút này được bấm, nơi này sẽ trở thành biển lửa. Tôi thừa nhận, vừa rồi tôi thực sự bị lời của Lam Tuyết thuyết phục. Tôi nghĩ đây chính là kết quả tốt nhất. Nhưng ngay vừa nãy, tôi dường như đã làm sai một chuyện. Giang Xuyên Thịnh, rốt cuộc anh muốn làm gì? Tôi chỉ muốn biết, 6 năm trước, người trong lễ đường năm đó, có phải cô không? Thì ra là như vậy. Nếu là 6 năm trước, tôi có lẽ sẽ không chút do dự mà nói với hắn. Người đó chính là tôi, anh đã nhận nhầm rồi. Nhưng 6 năm đã qua, tôi đã nhìn rõ anh, sống lại một đời. Tôi càng không muốn đi vào vết xe đổ. Xuyên Thịnh, rốt cuộc anh đang nghi ngờ điều gì? Em là một người bình thường đang đứng trước mặt anh đây. Tại sao anh lại cứ luôn ép hỏi Lam Tuyết? Hơn nữa, năm đó trong lễ kỷ niệm trường, cô ấy hoàn toàn không biểu diễn. Cô ấy vốn dĩ không hề đi đến hội trường để chơi đàn mà. Im miệng đi. Tôi đang nói chuyện với Lam Tuyết, sao cô lại chen vào? Cô Lam, phụ nữ sao phải làm khó phụ nữ chứ? Nếu cô thật sự yêu Xuyên Thịnh, cùng lắm thì tôi nhường anh ấy cho cô. Tôi sẽ ra nước ngoài là được. Chỉ cần cô chăm sóc tốt cho anh ấy, là tôi có thể yên tâm rồi. Nhưng xin cô đừng bóp méo sự thật, để hủy hoại danh dự của tôi, được không? Cô Vân Tây, cô không cần lo lắng. Tôi chưa từng đến hội trường nào cả. Còn về cây đàn violon, là sau khi tôi quen biết Bạch tổng mới học. Xem ra không có chuyện trùng hợp như thế đâu. Giang tổng, giờ anh có thể thả tôi ra được chưa? Không thể nào. Nếu cô vừa mới học, thì làm sao chơi hay như vậy được? Đúng rồi, tôi quên nói. Tôi cố tình nhờ giáo viên dạy tôi như là đã học, kiểu như mười mấy năm, cố ý làm người ta hoảng sợ thôi. Nếu không thì phía sau tôi, tại sao lại thêm một đoạn nhảy múa? Còn nữa, Giang tổng, nếu tôi yêu anh đến vậy, thì tôi đã sớm nói với anh rồi, cần gì anh phải hỏi trực tiếp? Chẳng lẽ thật sự là tôi suy nghĩ quá nhiều sao? Ai dám làm loạn trên địa bàn của tôi, không muốn sống nữa hả? Ai dám làm loạn trên địa bàn của tôi, không muốn sống nữa hả? Đây là bà Lam. Người bên cạnh bà ấy là ai vậy? Tôi nhớ ra rồi, đây là anh ruột của Bạch Dương, Bạch Hoa, nghe nói. Năm đó anh ta một tay thành lập Bạch gia, rồi ra nước ngoài. Nhưng trong truyền thuyết, thời kỳ anh ta xây dựng sự nghiệp, phải gọi là giết người không chớp mắt. Người có thực lực ở Bạch gia,
cũng không biết đã chết ở đâu. Một người thư sinh yếu đuối như anh nghĩ rằng tôi sẽ để anh trong mắt sao? Bạch Hoa, trước đây chẳng phải nói là anh ta đánh nhau với người khác, không biết chết ở đâu rồi, sao lại xuất hiện đột ngột thế này? Tuyết Nhi, nhanh lên, Xuyên Thịnh, anh không sao chứ? Tiểu Tuyết, con không sao chứ, mau để bà xem nào. Bà ơi, cháu không sao, bà sợ chết mất thôi. Giang Xuyên, cậu đúng là điên rồi. Cảm ơn cậu nhé. Cảm ơn cậu đã bảo vệ Tiểu Tuyết nhà chúng tôi, không sao đâu bà. Đây đều là việc con nên làm. Mau giữ chặt anh ta, đừng đến gần tôi, nếu không thì cùng chết đi. Mau giữ chặt anh ta, đừng đến gần tôi, nếu không thì cùng chết đi. Ca ca. Yên tâm, anh tôi sẽ không làm việc gì vô lý đâu. Giang gia, Giang Xuyên Thịnh đúng không? Nói đi, anh còn muốn làm gì nữa? Tôi muốn Lam Tuyết đi cùng tôi. Giang Xuyên, cậu đúng là không biết xấu hổ. Cậu vừa bắt giữ cháu gái tôi. May mà con bé không sao, giờ cậu lại đe dọa cả gia đình tôi. Rốt cuộc cậu muốn làm gì? Cậu đã hại cháu gái tôi suốt 6 năm qua, chẳng lẽ như vậy vẫn chưa đủ sao? Bà nội, bà đừng giận, cẩn thận kẻo ảnh hưởng đến sức khỏe. Giang Xuyên Thịnh, tôi nói vẫn chưa đủ rõ ràng sao? Người anh muốn tìm không phải tôi, mà là cô ấy, anh còn muốn thế nào nữa? Xuyên Thịnh, rốt cuộc anh làm sao thế? Có phải anh bị bệnh không? Chúng ta về nhà được không? Tây Tây, tôi nói cho cô biết, Lam Tuyết hôm nay nhất định phải đi với chúng tôi. Nếu cô ấy ở lại Bạch Gia, thì không ai trong chúng ta được yên ổn. Dù sao Lam Tuyết hôm nay nhất định phải đi với tôi. Nếu không, nếu hôm nay cô Lam nhất quyết muốn ở lại Bạch Gia của chúng tôi thì sao? Bạch Hoa, anh đừng đến gần tôi. Nếu có gan thì cứ ấn đi. Tôi sợ. Chính cậu cũng không dám chết. Đừng ép tôi. Mau ấn đi. Có cần tôi giúp cậu không? Làm bộ dọa ai thế hả? Này, sao lại không có phản ứng gì hết? Trời ơi, làm tôi sợ còn tưởng mình chết rồi chứ. Sao lại thế này? Xuyên Thịnh, Giang Thiếu đừng phí công nữa. Hôm nay tôi đã đứng ở đây, thì chứng tỏ rằng những gì cậu sắp xếp những thủ đoạn ngu ngốc đó đã bị loại bỏ. Dù cho cậu có lấy được nút bấm cũng vô ích thôi. Bạch thiếu gia, tôi cầu xin anh, hãy tha cho Xuyên Thịnh. Anh ấy thật sự không cố ý. Nhưng hôm nay Giang Tổng đã ngồi lên đầu Bạch Gia chúng tôi, cũng nên có chút xin lỗi. Hãy nói lời xin lỗi đi. Đúng, phải xin lỗi, nhất định phải xin lỗi. Những hành động hôm nay của Giang Tổng đều có thể báo cảnh sát. Đây chẳng phải là mối đe dọa đến tính mạng sao? May mà mọi người đều không sao. Lam tiểu thư nghĩ sao? Tiểu Tuyết, thằng nhóc này đã làm lỡ 6 năm của con vừa mới tỉnh ngộ. Ngàn lần đừng mềm lòng nhé. Đúng vậy, Lam tiểu thư, những hành động của cậu ta mấy năm qua, chúng tôi đều thấy rõ. Nếu không dạy dỗ cậu ta là cô đang không công bằng với chính mình. Này, Tiểu Tuyết. Tôi biết mà, cô ấy vẫn còn yêu tôi. Nhìn tôi bị thương, sẽ đau lòng ngay. Không chịu nổi mà đến thay tôi cầu xin. Lam Tuyết, giờ cô đau lòng vì tôi sao? Tôi nói cho cô biết, đã muộn rồi. Hôm nay tôi chịu nhiều uất ức. Cô còn muốn làm rõ không? Sau đây, Giang Tổng, tôi đã từng nói tôi thấy đau lòng chưa? Chẳng lẽ là vì tôi lại phá hỏng chuyện của cô ấy nên cô ấy mới nói như vậy? Người phụ nữ này từ khi nào trở nên thích giữ thể diện như vậy chứ? Vừa rồi nhìn cô Lam, biểu cảm không đành lòng đó. Tôi thật sự đã nghĩ cô ấy định cầu xin cho Giang Tổng mà. Tôi cũng nghĩ vậy. May mà vừa rồi thấy cô Lam cười, tôi mới yên tâm. Cô Lam vẫn là người mà chúng ta đã quen. Cô Lam ấy, nếu nói như vậy, cô Lam chuẩn bị tự mình dạy dỗ cậu ta. Nếu như vậy, tôi rất thích xem đây. Này, Lam Tuyết, cô muốn dạy dỗ tôi sao? Tôi nói cho cô biết, cô càng làm như vậy, càng chứng minh cô để ý và quan tâm tôi. Giang Tổng nghĩ sao cũng được. Như lời anh nói không tính đến, tôi làm thế nào? Mọi người nghĩ ra sao đó mới tính. Giang Tổng không phải thích múa thoát y sao? Sao hôm nay không nhảy một đoạn nhé? Làm cho mọi người thêm phần hứng khởi nào. Nhảy một đoạn để tăng thêm niềm vui đi. Đè Giang Tổng xuống đi, cởi đồ ra nào, để mọi người được mãn nhãn chút đi. Đây là mãn nhãn sao, hay là nhức mắt đây? Tôi không muốn nhìn thấy đống mỡ trắng trắng kia đâu nhé.
Xuyên Thịnh. Hóa ra ở đây còn có một người nữa. Người yêu của Giang Tổng, đúng không? Chồng sướng vợ họa mà. Sao không? Cùng nhau luôn đi, không được. Bạch Tổng, tôi. Ở đây có nhiều người như thế, tôi vẫn là con gái mà. Anh không thể bắt tôi cởi đồ được. Con gái. Năm đó Giang Xuyên Thịnh vì cô, khi làm những chuyện này với Tuyết Nhi, anh ta đã nghĩ rằng một cô gái chưa. Huống chi, không chỉ một lần này với Tuyết Nhi làm những chuyện khó coi trước bản dân thiên hạ. Thôi đi, Bạch Tổng, tôi cũng không muốn trở thành người mà bản thân mình ghét. Tất cả chuyện này đều là lỗi của anh ta. Lam Tuyết, chẳng phải tôi trước đây không đối xử tốt với cô, chỉ uy hiếp cô một chút thôi sao? Cô cần phải làm như vậy không? Cô làm vậy có ý nghĩa gì không? Có ý nghĩa gì? Giang Tổng chê chưa đủ thú vị sao? Anh nói nơi này sạch sẽ như vậy, liệu có nhện không? Lam Tuyết, cô muốn làm gì? Muốn làm gì? Giang Tổng thông minh như vậy, chắc đoán được nhỉ? Tôi đến đây để giúp Giang Tổng nhớ lại một chút chuyện thú vị đó. Giang Tổng, lần này muốn để cô Lam cứu, hay tự mình dẫn theo cô Vân? Tính cách này thật sự mang phong thái của tôi hồi trẻ. Lam Tuyết, lần này cô thực sự quá đáng lắm rồi. Cô thật sự không đến cảm giác của người khác sao? Không ngờ trong đời tôi còn có thể nghe từ miệng Giang Tổng nói ra những lời có lương tâm như vậy. Vậy xin hỏi Giang Tổng, không tính 6 năm qua, chỉ mấy ngày gần đây, lúc anh liên tục làm tổn thương tôi, anh có còn là con người không? Tôi suýt nữa quên mất, dù sao thì tôi trong mắt Giang Tổng chỉ là một con chó. Tuyết Nhi, trời không còn sớm nữa, nơi này không thể dọn dẹp xong ngay được. Bà bảo chúng ta về nhà ăn cơm. Vậy nhờ Bạch Tổng giúp tôi tiễn vị khách quý này. Được, Lam tiểu thư, tôi nhất định sẽ khiến Giang Tổng vào ngày vốn dĩ đẹp đẽ này để lại một kỷ niệm khó quên. Vậy chúng ta về nhà trước nhé. Đi thôi. Đừng nhìn nữa, Giang Tổng. Người mà anh quan tâm chắc đang ở đây. Bạch Tổng, Lam Tuyết cũng đã hả giận rồi. Anh còn điều gì chưa hài lòng nữa? Dù gì tôi cũng hỏng toàn bộ buổi hôn lễ. Tôi chỉ uy hiếp một chút với Lam Tuyết, chỉ muốn làm rõ một việc thôi. Giang Tổng, cậu nói chuyện thật thú vị. Đang chơi chữ với tôi phải không? Vẫn chưa phá hỏng hết. Chỉ là tôi nói cho cậu biết, tôi chỉ có một người em trai là Bạch Dương. Hôm nay cậu đã cản trở buổi lễ diễn ra, lãng phí thời gian và công sức của biết bao người. Nếu cậu không cho tôi một lời giải thích, thì Bạch gia chúng tôi rất khó để đứng vững ở Giang Thành. Cậu hiểu chứ? Bạch Tổng, rốt cuộc anh muốn thế nào? Giang Tổng, da bị rách rồi, không nên làm rách thịt thêm nữa. Bạch Tổng, tuy rằng Giang gia chúng tôi không có thế lực lớn như Bạch gia các người, nhưng làm thế này thì không hay đâu. Truyền ra ngoài, danh tiếng của anh e rằng sẽ càng tệ hơn. Truyền ra ngoài thì sao chứ? Tôi sợ gì cơ chứ? Chỉ cần gia đình tôi biết tôi là người như thế nào là đủ rồi. Người đâu? Mang gia pháp lên. Bạch Tổng, chúng ta bàn lại một chút đi. Tôi chưa từng chịu loại đau đớn này. Bây giờ chẳng phải là lúc thử sao? Bạch Tổng, bây giờ chẳng phải là Lam Tuyết. Lam Tuyết, cô cứu tôi đi. Tuyết Nhi, chúng ta đi thôi, đừng để mắt bị bẩn. Lát nữa sẽ ăn không nổi đâu. Lam Tuyết. Nhìn kìa, Giang Tổng bị dọa sợ chân cũng đứng không vững. Đã nghe nói từ rất sớm, Giang Tổng sức khỏe không được tốt lắm, không ngờ. Thật phi thường. Lam Tuyết, tất cả đều tại cô không cứu tôi. Nếu không thì tôi làm sao lại thế này? Bây giờ mới biết cầu xin tôi à? Lúc trước anh đã nói gì nhỉ?
Nhìn thế này, vẫn chưa đủ sâu sắc nhỉ. Nghe đây, giờ quỳ xuống xử lý vết thương cho tôi còn có thể giữ cô ở bên cạnh. Nếu không, cô biết hậu quả mà. Lam Tuyết, đừng vội đắc ý, nếu không phải tôi đến muộn một chút, Xuyên Thịnh làm sao lại biến thành như vậy? Nếu ngay từ đầu, tôi đã ở bên Xuyên Thịnh, thì chẳng liên quan gì đến cô cả. Bây giờ tự tin như thế, kiêu ngạo như thế, thế 6 năm qua cô đã ở đâu? Tôi... Được rồi, để Giang Tổng về nghỉ ngơi cho tốt. Dọn dẹp đi thôi. Đi nào. Đánh hay lắm, đã sớm thấy tên họ Giang này không vừa mắt, suốt ngày kiêu ngạo. Thật nghĩ mình là nhân vật quan trọng. Chúng tôi tranh đấu chẳng phải đều vì nể mặt cô Lam mới cho anh chút thể diện. Đúng, đánh hay lắm. Nghe tôi nói đây. Anh còn tưởng tôi chết rồi đúng không? Không phải vậy đâu, Bạch Tổng. Anh nghe tôi nói đã. Xuyên Thịnh. Lam Tuyết, cô thật sự không còn yêu tôi nữa sao? Cô thật sự không phải là cô ấy sao? Em ổn không? Sao tự nhiên anh lại hỏi vậy? Anh đang nói mấy chuyện vừa xảy ra à? Tôi thì có thể có chuyện gì chứ? Tôi vui còn chưa kịp nữa là cuối cùng cũng xả được cơn giận. Ban đầu tôi định để lại chút thể diện cho bảo anh ta không biết trân trọng. Thật ra, tôi luôn muốn hỏi em một câu, tại sao em lại thay đổi lớn đến vậy? Một người em đã theo đuổi 6 năm trời, nói không yêu là không yêu nữa à? Em nghiêm túc sao? Hay em cũng đang diễn để lừa tôi? Hay em cũng đang diễn để lừa tôi? Tôi không ngờ Bạch Tổng lại tò mò vậy. Không phải tôi chỉ muốn với đối tác của tôi tìm hiểu thêm một chút. Nếu không, làm sao tôi dám hoàn toàn yên tâm được? Dù sao thì chuyện này tôi cũng không thể điều tra rõ ràng. Có vẻ như em đột nhiên đã trở thành như vậy. Từ lúc em bất ngờ đến nhà xin lỗi. Đúng vậy. Đột nhiên mọi chuyện lại thành ra như thế này. Có vấn đề gì không? Con người đều có thể trong một khoảnh khắc yêu một người. Vậy không yêu nữa, còn cần lý do gì sao? Nhìn rõ rồi. Chịu đựng đủ rồi. Thất vọng rồi. Trái tim đã đau rồi. Hoặc là gặp được người tốt hơn rồi. Nếu vậy, còn những lời em nói trong tiệc những lời đó đều là lời thật lòng sao? Câu nào cơ? Chính là Giang Xuyên Thịnh. Thời gian tôi ở bên Bạch Tổng, tuy không lâu bằng với anh, nhưng anh ấy là người, ngoài bà nội ra, khiến tôi cảm thấy an tâm nhất và tôi có thể tin tưởng vô điều kiện. Tôi sẽ cùng anh ấy từng bước tiến vào thánh đường hôn nhân, từ giờ trở đi. Mong anh tự biết lo cho bản thân. Bạch Tổng, anh chẳng lẽ thực sự yêu tôi? Muốn lấy tôi làm vợ chứ? Vậy thỏa thuận trước đây của chúng ta. Em đang nghĩ gì vậy? Tôi đang nói về những lời nói phía trước đó. Đúng vậy, đó là lời thật lòng của tôi mà. Nhưng tôi không định nói với anh. Nếu không phải Giang Xuyên Thịnh ép tôi đến cùng, có lẽ tôi và anh sẽ hoàn toàn chia tay. Tôi sẽ không nói với anh. Tại sao chứ? Rõ ràng là tôi đã đưa ra thỏa thuận này. Nhưng biết rằng cuối cùng sẽ dẫn đến một kết quả như thế. Tôi sẽ không vui lắm. Cảm ơn em, Lam Tuyết. Cảm ơn tôi vì điều gì? Rõ ràng em chỉ cần khen tôi đẹp trai. Vì tôi thực sự rất đẹp trai. Nhưng em nói tôi khiến em yên tâm. Và rất đáng tin cậy. Tôi rất thích nhận xét này của em. Thật vui vì anh thích nó. Đây là điều tôi nên làm. Dù sao chúng ta là đối tác. Giá trị cảm xúc này vẫn phải dành cho nhau. Hơn nữa, tôi là người thích nói thật. Bạch Tổng, chúng ta nên xuất phát. Được rồi, đi thôi. Cuối cùng thì thoát khỏi người đàn ông tồi tệ, cảm giác về nhà thật tốt. Tiểu Tuyết, Tiểu Dương đã về. Mau vào đi, mau vào đi.
Được rồi, đừng giả vờ nữa, hai người kết hôn thật hay giả, thật sự nghĩ là tôi, người làm không nhận ra sao? Đi nào, vào đi. Lại đây đi nào. Tiểu Tuyết, ăn nhiều một chút nhé, dạo này con gầy đi rồi. Bà nội, gầy một chút mới đẹp mà, nếu không thì cháu mặc không vừa váy mất, nhìn mà xem. Thật giống tính cách của cháu mà. Bà cũng ăn nhiều một chút đi ạ. Hôm nay đồ ăn này, không biết có hợp khẩu vị của con không? Đây đều là những món mà Tiểu Tuyết nhà chúng ta hay thích ăn nhất. Không sao, cháu ăn được hết mà, cảm ơn bà nội. Bà Lam, lát nữa sau bữa tối, chúng cháu sẽ đưa Tiểu Tuyết về, được rồi mà. Bà đã thu dọn, đồ đạc xong hết cả rồi. Không phải, bà nội đi đâu cơ? Mọi người đang nói gì vậy? Có phải mọi người định đưa cháu bán đến hành tinh ngoài vũ trụ không? Cô Lam, tôi đã nhận ra mọi người đang lừa tôi, nhưng tôi chưa từng nói sẽ hủy hôn ước mà. Anh, đây là... Cậu nghĩ xem, lễ đính hôn này, tôi và bà nội đột nhiên có việc gấp. Là vì lý do gì? Tiểu Tuyết này, con bé từ nhỏ đã là do nuôi nấng lớn lên. Chổng mông lên đi, tôi biết hết cô ấy đang nói nhảm gì rồi, không chào hỏi một tiếng. À thì nói là, đã đính hôn với Tiểu Dương rồi, trước đây còn mắng người ta một trận nhỏ nữa. Còn nói gì nào, tôi ngoài mấy người họ Giang ra, này, bà nội ơi. Nhìn cái gì mà nhìn, chẳng phải chính cậu cũng do một tay bà nuôi lớn đó sao, trước đây cứ giục giã. Giới thiệu cho cậu, bao nhiêu tiểu thư nhà giàu, cậu có thèm nhìn đâu. Làm sao chứ, bị Tiểu Tuyết mắng cho một trận, rồi lại thông suốt hả? Vì vậy, trong buổi lễ đính hôn ấy, bà với tôi đã đặc biệt bàn bạc kỹ. Nói chuyện nghiêm túc, Tiểu Tuyết thì có tấm lòng lương thiện, lại xinh đẹp dịu dàng, còn cậu thì là một người nhân hậu. Cho nên, nếu thật sự có thể kết thông ra, thì đối với Bạch gia chúng ta là một điều may mắn. Huống chi, người như Giang Xuyên Thịnh sẽ không chịu bỏ qua dễ dàng đâu. Kết thông ra, dù là đối với Lam gia hay đối với gia đình mình, kết quả đều là tốt nhất. Nói thật đấy, cháu gái ngoan của bà ơi, con tuyệt đối không được tiếp tục dính líu đến người thiết lập mối quan hệ nữa. Con xem này, Tiểu Dương là một chàng trai tốt biết bao, nếu con ở bên cậu ấy, cho dù chỉ là vợ chồng trên danh nghĩa, bà nội cũng sẽ yên tâm. Nếu mà chẳng may, một ngày nào đó bà không còn nữa, ai bắt nạt con thì Tiểu Dương cũng sẽ đứng ra bảo vệ con. Bà nội, bà đang nói gì vậy chứ? Hơn nữa, con đâu phải không trở về, bà nói cứ như thể con lấy chồng trên sao hỏa vậy. Bà yên tâm, con nhất định sẽ chăm sóc thật tốt cho Tiểu Tuyết. Nếu một ngày nào đó cô ấy thực sự thích người khác, con cũng sẽ chân thành chúc phúc cho cô ấy để cô ấy ra đi. Lòng nhẹ nhõm, cảm giác này lại đến. Được lắm, chỉ cần con nói thế, thì bà đã yên tâm rồi. Được rồi, cạn ly nào, được. Buông tôi ra. Lam Tuyết, tại sao tôi lại mơ thấy giấc mơ như vậy? Tại sao Lam Tuyết lại bị... Chết tiệt, đau đầu quá. Xuyên Thịnh. Cô ăn mặc thế này muốn làm gì vậy? Em bình thường không phải vẫn hay mặc thế này sao? Anh không phải thích em mặc thế này sao? Đây là bệnh viện, có thể giống nhau được sao? Được rồi, vậy em đi thay đồ nhé. Được rồi. Đưa đồ ăn cho tôi trước đi, tôi đói rồi. Trà sữa. Còn có khoai tây chiên, bánh mì kẹp. Xuyên Thịnh, em mang cho anh nhiều món ngon thế này, anh nhất định sẽ sớm được xuất viện thôi. Cô chỉ cho tôi ăn mấy thứ này thôi sao? Chúng ta bình thường ra ngoài, không phải vẫn hay ăn mấy thứ này sao? Em đâu có biết anh thích gì. Em còn tưởng rằng anh chỉ thích ăn mấy thứ này thôi chứ. Này, Xuyên Thịnh, anh đừng giận nữa mà, được không? Sau này em sẽ đi học nấu ăn. Được rồi, ăn trước đi, được rồi. Ăn trước đi, được. Không sao chứ? Y tá, Xuyên Thịnh, anh ấy thế nào rồi?
May mà nôn ra kịp thời, nếu không hậu quả thật khó lường. Cô là vợ anh ấy sao? Đúng, tôi là. Cô thật đúng là. Anh ấy bị thương thế này rồi, vốn dĩ đã dễ bị nhiễm trùng, cô còn để anh ấy ăn mấy thứ đồ ăn vặt không tốt, cô không muốn anh ấy sống nữa sao? Xin lỗi nhé. Sau này tôi sẽ chú ý hơn, bình thường tôi cũng không hiểu mấy chuyện này. Đây là lần đầu tiên cô chăm sóc bệnh nhân à? Tôi nhìn bệnh án của anh trước đây anh ấy cũng từng bị bệnh mà. Được rồi, tối nay cô đừng đi nữa, cô ở đây chăm sóc đi. Nhìn chai truyền dịch nếu hết, nhớ gọi tôi nhé. Tôi vừa mới ngủ thiếp đi, còn phải trông nữa. Phiền phức thật. Tây Tây, cô nói gì thế? Không có gì, em chỉ hỏi cô y tá, bao lâu thì kiểm tra một lần. Cô ở đây nhìn là được rồi, hết nước nhớ gọi tôi, cái này còn phải hỏi sao? Được, tôi biết rồi, cảm ơn cô y tá nhé. Xuyên Thịnh, anh, nghỉ chút đi. Vân Tây. Vân Tây. Gọi, có chuyện gì? Gọi y tá. Máu, sao lại chảy ngược rồi? Cô còn hỏi được sao? Mau đi gọi y tá. Được, em đi ngay đây. Xuyên Thịnh. Xin lỗi nhé, đói lắm phải không? Đường tôi đi có chút kẹt xe nên đến muộn rồi. Vậy tại sao cô không ra ngoài sớm hơn? Là vì ninh súp này hơi lâu một chút. Thôi đừng nói nữa, nhanh lên nào. Em đã làm cho anh rồi, súp sườn hầm ngô mà anh thích nhất. Còn xào thêm vài món nhỏ nữa, bác sĩ đã nói rồi, phải bổ sung đầy đủ dinh dưỡng thì mới hồi phục nhanh được. Một lát nữa nhé, em sẽ về giặt đồ của anh. Có phải em làm phiền anh không? Bác sĩ nói chỉ như thế này, giữ nhiệt độ giảm liên tục thì mới hồi phục nhanh. Cô vẫn chưa ngủ à? Anh thấy khá hơn chưa? Vậy thì tốt rồi. Lam Tuyết. Tây Tây đâu? Cô là ai? Tây Tây đâu? Tây Tây là ai? Cậu nói là người đó à? Là cô gái thuê tôi đến chăm sóc cậu đúng không? Tôi cũng biết cô ấy là ai. Chính cô ấy đã thuê tôi đến chăm sóc cậu. Cậu chính là Giang Tổng phải không? Nhà chăm sóc ở Giang Thành đã trả 5.000 tệ. Xuyên Thịnh, hôm nay em cảm thấy không được khỏe lắm, nên em đã thuê một người chăm sóc cho anh. Em đã dặn cô ấy chăm sóc anh thật tốt rồi, nhất định phải mau chóng khỏe lại nhé. Giang Tổng, cô Vân Tây đó đã nói với tôi, anh trẻ như vậy. Chẳng lẽ cơ thể có vấn đề gì sao? Cô nói gì cơ? Chính là cô Vân Tây đó nói với tôi về cậu đấy. Cút ngay cho tôi. Chắc không phải là điên rồi chứ, thật là. Lam Tuyết. Lam Tuyết. Tôi phải đi tìm cô ấy. Xin chào. Số máy quý khách đã gọi, tạm thời không liên lạc được. Lam Tuyết. Cô ấy đã chặn tôi rồi. Là vì không muốn liên lạc với tôi nữa, có bất cứ liên hệ nào. Đã đổi cả số điện thoại. Không thể nào. Điều này nhất định không thể xảy ra. Lam Tuyết không thể đối xử với tôi như vậy. Trước đây chỉ có tôi mới không thèm để ý đến cô ấy. Chắc chắn cô ấy muốn khiến tôi lo lắng, muốn tôi đi tìm cô ấy. Trợ lý Hà. Gọi điện thoại cho Lam Tuyết. Là anh à, Lam Tuyết. Giang Tổng. Tôi không phải đã chặn anh rồi sao? Sao anh còn đến tìm tôi? Đây không giống phong cách của anh chút nào, đừng có mà nói móc nữa. Cô chặn tôi. Không phải là để khiến tôi tìm mọi cách để đi tìm cô sao? Giả bộ cái gì? Có vẻ như bệnh hoang tưởng của Giang Tổng vẫn chưa khỏi, nhưng không sao. Hôm nay tôi tâm trạng rất tốt, tôi sẽ không so đo với anh. Nói đi, có chuyện gì vậy? Tôi nhập viện rồi, đến chăm sóc tôi đi. Gì cơ? Tôi nói là tôi nhập viện rồi, đến chăm sóc tôi đi. Giang Tổng,
Không phải là tôi nghe không rõ, mà là tôi không dám xác định. Anh nói câu này là nhằm vào tôi sao? Tôi là gì của anh chứ? Tôi có nghĩa vụ phải chăm sóc anh à? Còn nữa, Tây Tây của anh đâu rồi? Đừng nhắc đến cô ta. Hóa ra là cãi nhau rồi à? Lam Tuyết này, tôi bị Bạch Hoa đánh đến nhập viện, cô cũng có một phần trách nhiệm, cô tất nhiên có nghĩa vụ phải chăm sóc tôi. Tôi cho cô nửa tiếng, tới bệnh viện Giang Thành, nếu không thì sao? Ai đánh anh đi tìm người đó đi. Hơn nữa hôm đó Bạch Tổng cũng nói rồi, anh bị đánh cũng là lẽ thường tình. Là anh tự chuốc lấy. Tuyết Nhi, đang nói chuyện với ai vậy? Mau tới ăn cơm nào. Không nói chuyện với anh nữa, ông xã tôi đã làm một bàn ăn, đang đợi tôi tới ăn đây. Xin thất lễ một chút, ông xã. Lam Tuyết, cô sống chung với anh ta rồi à? Này này. Giang Tổng, đây là điện thoại của tôi. Làm thủ tục xuất viện. Được. Toàn bộ cái này anh làm đấy hả? Đúng vậy, lần trước ở nhà em, bà nội nói đây đều là món em thích ăn. Anh đã ghi nhớ lại rồi, mấy ngày nay tranh thủ thời gian học làm. Thử xem thế nào đi. Thẳng thắn đó. Có chút thú vị đấy. Không ngờ Bạch Tổng không chỉ giỏi trong công việc, ngay cả nấu ăn cũng điều luyện thế. So với bà nội thì sao? Này, khen anh là anh bay lên trời luôn hả? Anh mới mấy ngày thôi mà đã đòi so với bà nội, đương nhiên là không ngon bằng đồ bà nội tôi làm. Vậy thử món này nữa đi. Bà nội cũng chưa từng làm bánh kem cho tôi mà. Bây giờ trình độ nấu ăn của tôi, tuy không thể làm cô Lam cảm thấy như ở nhà, nhưng cũng tạo được chút bất ngờ, đúng không? Dù sao chúng ta đã dưới sự chứng kiến của hai chính thức kết hôn rồi, tay không đeo nhẫn sẽ dễ khiến người ta nghi ngờ, đặc biệt là người họ Giang kia. Hơn nữa, cô Lam vừa mới trên điện thoại, không phải còn gọi tôi. Ông xã à? Bạch Tổng đúng là suy nghĩ thấu đáo. Chỉ là, chiếc nhẫn này, chiêu trò nhỏ đặt trong bánh kem, không biết đã dùng với bao nhiêu cô gái điều rồi. Này trông có vẻ rất thành thạo nhỉ. Cô Lam đã hiểu sai rồi. Em là người đầu tiên, không hề tập dượt trước, cảm giác kỳ lạ này lại xuất hiện rồi. Anh ấy đang thả thính tôi phải không? Hay là trước kia tôi theo đuổi Giang Xuyên Thịnh, mà không nhận được chút hồi đáp nào, tôi đã hoàn toàn không biết thế nào là rung động nữa. Tôi còn một cuộc họp phải tham dự, em ăn trước đi. Không đúng. Sao tôi lại phản ứng mạnh như vậy nhỉ? Bạch Tổng. Chuyện gì mà cười vui thế? Hỏi nhiều thế làm gì? Thời tiết đẹp chỉ muốn cười thôi, không cho tôi cười hả? Đúng rồi. Mấy ngày nay chuẩn bị cho gia đình, mua thêm một số đồ mới, đặc biệt là hỏi bà Lam. Tuyết Nhi thường quen dùng cái gì? Xuyên Thịnh, anh về rồi. Bác sĩ nói anh không sao nữa phải không? Xuyên Thịnh, tại sao anh lại đánh em? Em đã làm sai điều gì sao? Tại sao cô không đến bệnh viện chăm sóc tôi, tự mình đi mua sắm, ở nhà chăm sóc sức khỏe đúng không? Cô nghĩ tiền của tôi là do gió lớn cuốn đến sao? Tôi vẫn còn đau đây. Sao cô lại dám một mình ở đây sống thoải mái? Xuyên Thịnh, có phải người em thuê không chăm sóc tốt cho anh, em sẽ đi đánh giá thấp cô ta, bắt cô ta bồi thường tiền. Không phải. Cô nói cô yêu tôi, chẳng lẽ cô không biết tôi không thích được người khác chăm sóc sao? Còn chuyện hôm đó ở bệnh viện, cô nói điều gì phiền phức? Cô nghĩ tôi không nghe rõ sao? Xuyên Thịnh, không phải như vậy, anh nghe em nói, hôm đó em vì quá mệt, nên đã vô thức nói ra những lời đó, em không phải không muốn ở bên anh. Trước đó em cũng đã ở phòng bệnh. Em có ở bên anh mà. Ở bên tôi.
Ở bên tôi là ngủ quên mất. Máu tôi chảy ngược mà không ai bận tâm. Ở bên tôi là biến mất vào ngày hôm sau. Không để lại chút dấu vết. Tìm một người tôi không quen để chăm sóc tôi. Xuyên Thịnh. Em sai rồi. Thực ra, vì có chuyện, nên không thể ở bên anh một cách trọn vẹn. Cô có việc gì được chứ? Đến việc chăm sóc người khác cũng không làm tốt. Cô thậm chí còn không bằng chút nào cũng không bằng. Cô có biết không? Lại là Lam Tuyết. Chẳng lẽ người phụ nữ này thật sự nhân lúc tôi không ở đây đã bỏ thuốc mê Xuyên Thịnh sao? Dù thời gian không hợp lý, tôi cũng không thể chờ thêm được nữa. Xuyên Thịnh, thực ra có một chuyện em vẫn chưa từng nói với anh. Em có thai rồi. Em có thai rồi. Em nói thật sao? Tây Tây, khi nào em có thai vậy? Sao không nói với anh? Chính là dạo gần đây, anh bận việc. Còn vì em mà bị thương ở nhà Bạch Gia, em chưa kịp nói với anh. Nói ra thì, hóa ra không phải là di chứng gì, là tôi sắp có con trai rồi. Lam Tuyết, đợi đến khi cô biết rằng Tây Tây mang thai rồi, tôi muốn xem cô sẽ hối hận. Thời gian này cô đối xử như vậy với tôi, không biết trân trọng. Đau quá Giang Xuyên. Anh đừng ôm chặt như vậy được không? Lỡ đè lên con trai chúng ta thì sao? Phải làm sao đây? Đúng. Phải bảo vệ con thật tốt. Tây Tây, vừa nãy anh, có phải đã làm em đau không? Xin lỗi, anh thật sự không. Giang Xuyên, không sao đâu. Chỉ cần có thể giúp anh xả giận, làm tâm trạng anh tốt hơn một chút. Em cũng rất vui. Tây Tây, vẫn là em tốt nhất. Sao vậy? Có phải anh Giang không? Anh còn một bản kiểm tra báo cáo đang ở bệnh viện liên quan đến một vài thông tin cá nhân của anh. Bệnh viện chúng tôi không tốt về bảo quản và xử lý thông tin, xin hãy sớm quay lại để lấy. Thông tin cá nhân nào đó. Sao vậy? Không có gì. Chắc là do xuất viện gấp quá, để sót lại một vài thứ. Vậy có cần em đi cùng anh không? Em cứ ở nhà nghỉ ngơi đi, tôi đi rồi về ngay. Được. Bác sĩ, anh nói vậy là có ý gì đây? Chẳng phải giấy trắng mực đen, ghi rõ ràng là vô sinh sao? Không thể nào. Nếu có vấn đề gì, sao anh không nói sớm với tôi? Bây giờ mới nói chứ, có phải anh nhìn nhầm rồi không? Nếu là chẩn đoán sai, tôi hoàn toàn có thể kiện bệnh viện các người đấy. Giang Tổng, anh cứ bình tĩnh trước đã. Theo tôi dự đoán, là trước đây anh bị con nhện độc cắn phải. Dù may mắn giữ được mạng, nhưng di chứng để lại chính là điều này đây. Trước đây triệu chứng chưa bộc phát. Lần này lại đúng lúc anh nhập viện, làm kiểm tra toàn diện mới phát hiện ra, không thể nào. Tây Tây còn nói với tôi rằng cô ấy đang mang thai. Hơn nữa, chuyện này mới xảy ra vài ngày, cô ấy còn cho tôi xem giấy xét nghiệm thai. Giang Tổng, nơi này là bệnh viện, tôi chẳng ngại nói thẳng. Nói rõ ràng với anh, mỗi ngày có rất nhiều bệnh nhân như vậy, ra ra vào vào. Những chuyện đội mũ xanh này, chúng tôi chẳng thấy lạ nữa đâu. Đó có phải là con của anh không? Tốt nhất anh nên kiểm tra lại. Bác sĩ, anh dám chắc chắn rằng điều anh nói là đúng không? Đây là điều tôi có thể bịa đặt à? Đây là báo cáo thí nghiệm khoa học. Hơn nữa, mấy ngày trước anh, có phải anh đã ăn loại thuốc không nên dùng? Cơ thể của anh vốn đã quá tải rồi. Anh lại còn dùng thứ đó nữa, tôi thấy cuộc đời anh. Tôi lại bảo, tại sao thời gian lại hơi không đúng thế này? Vân Tây. Lam Tuyết. Giang Tổng, lâu rồi không gặp. Sao vậy? Đến bệnh viện rồi à? Tôi nhớ Giang Tổng, không phải rất tự tin về mình sao? Lam Tuyết, cô đúng là càng ngày càng quá đáng. Ai dạy cô ăn nói như vậy? Nếu nhất định phải nói một người, thì chính là Giang Tổng anh. Chính anh Giang đã nói với tôi rằng nói năng tử tế thì không có tác dụng, không nhận được sự tôn trọng. Tôi nói thế này, thì Giang Tổng chẳng phải sẽ chịu nghe sao? Lam Tuyết, cô giả vờ cái gì chứ? Cô chẳng bệnh chẳng bị thương lại đến bệnh viện, quan tâm tôi, hay theo dõi tôi chứ? Xin lỗi nhé, Giang Tổng. Tôi và vợ của tôi
đang làm kiểm tra trước hôn nhân. Vừa mới kiểm tra hơi muộn một chút. Anh ấy không làm gì em chứ? Các người, chúng tôi đã đính hôn rồi mà, Giang tổng chẳng phải là nhân chứng sao? Hôm nay đến bệnh viện, không phải vì tin mừng của chúng tôi, mà vì vết thương cũ của Giang tổng chưa khỏi à? Là vì vết thương cũ của Giang tổng chưa khỏi à? Giang tổng, báo cáo này là... Tôi đã nhìn thấy, đây là chữ gì vậy? Chẳng lẽ Giang tổng, vết thương cũ chưa khỏi, lại mắc thêm di chứng gì nữa sao? Có thể Bạch tổng đã phán đoán sai rồi nhỉ? Tôi chuẩn bị cùng Tây Tây lập kế hoạch mang thai đây. Lam Tuyết chắc không chịu nổi nữa rồi, tôi biết mà. Tôi nói thế này chắc chắn cô không thể chấp nhận, dù Vân Tây thực sự đang lừa tôi. Cô cũng phải ngoan ngoãn quay về bên tôi. Nhớ lần trước, Giang Xuyên Thịnh cũng mắc di chứng vô sinh. Xem ra chính nghĩa thật sự không bao giờ đến, báo ứng cần đến, rồi cũng sẽ đến. Phụ nữ thật tuyệt vời. Vậy thì chúc Giang tổng sớm sinh quý tử, con đàn cháu đống. Tôi và chồng xin phép đi trước. Lam Tuyết, tôi đợi đến ngày cô quỳ gối cầu xin tôi vào ngày đó. Đi thôi, được. Này, đúng rồi, Giang anh tổng, nhất định phải giữ gìn sức khỏe nhé. Nếu cần tôi giúp đỡ, tôi còn quen biết vài bác sĩ đông y chuyên nghiệp, không cần Bạch tổng phiền lòng đâu. Tôi đi đây. Sáu năm trước, người ở hội trường lúc đó có phải là cô không? Làm ơn đừng bóp méo sự thật, để hủy hoại sự trong sạch của tôi. Vân Tây tiểu thư, cô không cần phải lo lắng. Tôi chưa bao giờ đến hội trường nào cả. Còn về cây đàn violon, tôi học chơi nó sau khi quen Bạch tổng. Nếu Vân Tây mà dám nói dối cả chuyện mang thai, vậy thì chuyện ở hội trường năm ấy. Giang tổng, trợ lý Hà, bất kể dùng cách nào, hãy điều tra cho tôi camera giám sát ở hội trường trường học năm đó. Còn nữa, điều tra xem Vân Tây khi ở nước ngoài mấy năm qua đã gặp những người nào. Xuyên Thịnh, anh về rồi à? Bác sĩ nói thế nào? Bác sĩ nói không có vấn đề gì, chỉ cần tôi nghỉ ngơi tốt là đủ. Vậy thì tốt. Tây Tây, tôi có thể hỏi em một câu được không? Sao vậy, Xuyên Thịnh? Giữa chúng ta, còn điều gì không thể hỏi được sao? Anh làm sao vậy? Có phải không vui không? Đứa bé trong bụng em, thật sự là con của tôi phải không? Xuyên Thịnh, anh nói gì vậy? Đứa bé này tất nhiên là của anh. Anh, tại sao lại nói như vậy? Không có gì, chỉ là cảm thấy thời gian quá ngắn, đứa bé đến quá bất ngờ. Chúng ta đã 6 năm không gặp. Vừa khi em về nước đã mang thai đứa bé của tôi. Em, chẳng phải là vì đêm hôm đó của anh. Thật sao? Tất nhiên rồi, Xuyên Thịnh, nếu anh không tin, chúng ta đi làm xét nghiệm ngay bây giờ đi. Em nói gì tôi cũng tin. Được rồi. Muộn lắm rồi, đi chuẩn bị nước tắm giúp tôi nhé, tôi mệt rồi. Được. Là trợ lý Hà phải không? Vân tiểu thư, có chuyện gì không ạ? Xuyên Thịnh hôm nay đi bệnh viện, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Vân tiểu thư, việc này, tôi không tiện nói cho cô biết. Trợ lý Hà, Xuyên Thịnh hôm nay về nhà, từ lúc về cứ buồn bã không vui. Tôi cũng không biết làm sao để an ủi anh ấy. Tôi nghĩ là, có phải tại bệnh viện, đã xảy ra chuyện gì khiến anh ấy không vui vậy? Nếu tôi có thể biết được, tôi cũng có thể giúp anh ấy tốt hơn. Vì anh không biết, vậy tôi sẽ không hỏi thêm nữa. Vân tiểu thư, hôm nay, Giang tổng ở bệnh gặp được Lam Tuyết tiểu thư và cả Bạch Dương tổng, có lẽ vì chuyện này. Tốt, cảm ơn nhé. Lam Tuyết.
Lam Tuyết, cô đúng là như ma không buông, chắc chắn là cô vì muốn tranh giành Xuyên Thịnh cố tình xúi giục anh ấy, khiến anh ấy nghi ngờ tôi. Là cô ép tôi. Là tôi đây. Vân tiểu thư. Sao hôm nay lại nhớ tới tôi? Không làm được Giang phu nhân của cô đâu. Sắp rồi. Nhưng tôi cần anh giúp tôi làm một việc. Tiền đến nơi. Cái gì cũng dễ nói, yên tâm. Sẽ không thiếu lợi ích cho anh đâu. Lam tiểu thư, Lam Tuyết. Bây giờ, cô ấy chắc đang ở Bạch Gia. Anh đi. Làm cho cô ấy mang thai cho tôi. Tốt nhất là chụp vài tấm khiến cô ấy mất hết danh dự. Vân tiểu thư đối với đồng giới thật là độc ác. Anh nói nhảm cái gì vậy? Anh có làm hay không? Vừa thoải mái, vừa có tiền, dĩ nhiên là làm rồi. Không được. Để tránh sai sót. Lần này tôi phải tự mình đi. Lam Tuyết, đúng thật là cô. Hóa ra tôi đã yêu nhầm người suốt thời gian qua. Giang Tổng, tôi thấy anh đang lên mạng. Tôi thật sự không yên tâm, vẫn quyết định gọi điện thoại này cho anh. Không làm phiền anh nghỉ ngơi chứ, nói chuyện chính đi. Tối nay cô Vân hỏi tôi, chuyện gì đã xảy ra với anh ở bệnh viện, nói anh trông buồn bã, không biết phải an ủi anh như thế nào. Tôi đã nói với cô ấy, anh đã gặp cô Lam Tuyết. Tôi nghĩ cô ấy chỉ quan tâm anh thôi, hỏi vu vơ, nhưng vừa mới kiểm tra xong, sau những chuyện cô ấy ở nước ngoài, tôi không biết cô ấy có hay không mục đích khác, tôi nghĩ vẫn nên để anh biết trước. Tôi chỉ nói tại sao cô ấy đột nhiên về nước, hóa ra là tìm tôi làm kẻ đầu vò. Không ổn rồi, tối nay đã làm kinh động kẻ địch, Tuyết Nhi đang gặp nguy hiểm. Lập tức điều vài vệ sĩ cho tôi. Có lẽ do làm việc quá mệt. Việc này sẽ không đánh thức anh dậy. Chú Lý. Chú Lý. Đến rồi đây, đừng gõ nữa. Vân Tây. Không ngờ ăn mặc chỉnh chu như vậy, vẫn bị cô nhận ra. Nhưng mà cũng tốt thôi, để cô chết mà hiểu rõ. Cô muốn làm gì? Cô cứ lởn vởn mãi như thế này, cướp đàn ông của tôi, cô nói xem tôi muốn làm gì. Người đâu? Lam Tuyết, lần này tôi xem ai có thể đến cứu cô. Cho dù Bạch Tổng đến được, thì cũng muộn rồi. Đi. Vân Tây, cô muốn làm gì thả tôi ra. Cô Lam, cô đừng lo lắng mà. Tôi đâu có muốn lấy cái mạng nhỏ này của cô. Tôi chỉ là
muốn khiến tất cả đàn ông đều không yêu cô. Như vậy không quá đáng chứ, tôi đã nhường Giang Xuyên Thịnh cho cô rồi, cô vẫn không hài lòng sao? Nhường cho tôi. Cô nghĩ tôi sẽ tin những lời cô nói nữa sao? Tôi cũng không biết suốt 6 năm qua, cô đã làm gì mê hoặc Xuyên Thịnh, khiến anh ấy luôn nhớ nhung đến cô. Bây giờ, cô còn muốn tiếp tục quyến rũ anh ấy. 6 năm qua, tôi đã sống thế nào? Tôi nghĩ rằng tất cả các người đều hiểu rõ hơn tôi. Tôi chỉ cố gắng đối xử chân thành với mọi người. Còn về Giang Xuyên Thịnh, tại sao anh ấy vẫn không quên tôi? Tôi nghĩ Vân tiểu thư chắc hẳn rõ hơn tôi. Đàn ông này đều chỉ biết trân trọng sau khi mất đi. Nếu Vân tiểu thư khi đó không ra nước ngoài, liệu anh ta có vẫn nhớ nhung cô không? Tôi và cô có thể giống nhau sao? Anh ấy đã yêu tôi từ cái nhìn đầu tiên. Người anh ấy yêu từ cái nhìn đầu tiên hay là một người khác? Cô đừng tự lừa mình dối người nữa. Cô, người chơi đàn trong hội trường năm đó, quả nhiên chính là cô. Thực ra không phải. Tôi chỉ đoán rằng Vân tiểu thư không phải. Không ngờ rằng Vân tiểu thư lại thực sự bị lừa. Im miệng lại, đồ hèn hạ. Miệng cô quả thật rất xéo xác. Tôi nghĩ rằng cô chính là trước mặt Giang Xuyên người gây rối như thế này. Nếu không phải cô ở bệnh viện nói gì đó với anh ấy, làm sao anh ấy có thể nghi ngờ đứa con của tôi? Đứa con? Con gì chứ? Cô không ngờ đúng không? Tôi đã mang thai con của Giang Xuyên. Giang Xuyên cũng rất yêu thích đứa bé. Chỉ cần cô ngoan ngoãn, đừng làm chuyện ngu ngốc, thì đứa bé nhất định sẽ được sinh ra bình an. Đến lúc đó, để nó gọi cô một tiếng gì mà nghe thử. Lam Tuyết. Cô đang phát điên vì ghen tị sao? Anh ta chẳng lẽ không nói cho cô biết anh ta bị nhện độc cắn và mắc chứng vô sinh à? Còn con cái gì nữa? Đứa con hoang trong bụng cô là của ai? Chỉ có cô mới biết thôi đúng không? Mưu mẹo của cô. Lừa anh ta là đủ rồi. Ở đây mà phô diễn gì với tôi chứ? Vô sinh. Không thể nào. Ngày hôm đó Giang Xuyên khi anh ta ở trên giường vẫn rất khỏe mạnh tràn trề. Sao anh ta có thể vô sinh được? Cô đã cho anh ta uống thuốc đúng không? Lúc tôi thấy anh ấy say rượu mới, anh ta đã bị nhện độc cắn. Độc tố đã lan khắp cơ thể. Mạng sống thì giữ được, nhưng cơ thể anh ta đã bị tổn hại. Vui vẻ chứ? Đây là lần đầu tiên tôi thấy một người phụ nữ tự tay hủy hoại hạnh phúc của mình. Đã tự kết thúc mọi thứ. Im miệng, đồ đàn bà đê tiện. Cô đang nói linh tinh gì đấy? Cô đúng là đồ đê tiện. Không còn sớm nữa rồi, tôi phải nhanh chóng về đây. Nếu không Giang Xuyên tỉnh dậy phát hiện ra thì phiền phức lắm. Vào đi, đầu chọc. Tôi phải đi trước đây, cô ta giao lại cho anh xử lý, chỉ cần để lại mạng sống. Còn lại tùy anh muốn làm gì thì làm, yên tâm đi. Lam Tuyết, ngày tháng tốt đẹp của cô kết thúc rồi. Tôi khuyên cô nên tiết kiệm sức lực đi thì hơn. Phải rồi, nhớ kiểm tra khi về. Đừng để nhiễm phải thứ gì, còn nghiêm trọng hơn cả Giang Xuyên, một căn bệnh tình dục nghiêm trọng. Cô là Lam tiểu thư, đúng không? Cô quả thật rất xinh đẹp. Cô yên tâm đi. Tôi chắc chắn sẽ chăm sóc cô thật tốt. Sao vẫn chưa phá được vậy? Là ai? Là ai? Cái gì? Giang Xuyên. Giang Tổng. Tất cả là Vân Tây bảo tôi làm. Chuyện này không liên quan đến tôi đâu, tôi biết mà. Bây giờ tôi sẽ đưa cậu đi gặp cô ấy. Sẽ không để cậu bị thiệt thòi đâu. Gì cơ? Thả tôi ra. Tuyết Nhi, em không sao chứ? Cảm ơn anh, nhưng sao lại là anh? Nhìn xem, em bị thương rồi này, chúng ta về nhà thôi. Này, anh thả tôi ra. Đừng quậy nữa. Anh thả tôi ra. Giang Xuyên Thịnh, anh đang muốn đưa tôi đi đâu? Đây không phải đường về nhà tôi. Anh đã bao giờ nói là sẽ đưa em về nhà đâu? Chẳng lẽ là anh với Vân Tây, đôi cẩu nam nữ muốn hợp sức lừa tôi? Giang Xuyên Thịnh, anh có trẻ con quá không? Lam Tuyết không hề như những gì em nghĩ. Đến nơi em sẽ biết. Thả tôi xuống xe. Giang gia, đưa Lam Tuyết đến nơi mà tôi đã nói.
Giang Xuyên Thịnh, anh quay lại đây. Giang Xuyên Thịnh, anh quay lại đây, thả tôi xuống xe. Xuyên Thịnh, anh đã đi đâu vậy? Em tỉnh dậy không thấy anh ở đây, em lo chết đi được. Đêm khuya biến mất, chẳng phải là cô sao? Xuyên Thịnh, anh đang nói gì thế? Em luôn ở nhà mà. Ở trong nhà. Cô có quen không? Xuyên Thịnh, ý anh là gì đây? Tất nhiên em không quen anh ta rồi. Trễ thế này rồi, anh lại dẫn một người đàn ông lạ về nhà làm gì? Vân Tây, mau nói với Giang Tổng đi, những chuyện này đều là cô bảo không liên quan đến tôi đâu, mau bảo họ thả tôi ra. Hắn đang nói gì vậy? Em nghe chẳng hiểu một chữ nào cả. Vân Tây, đừng giả vờ ngây thơ với tôi ở đây. Không quen anh ta, đúng không? Vậy cô xem thử đi. Người trong hình này có phải là cô không? Lam Tuyết. Lam Tuyết lừa tôi. Cô ta chính là người chơi đàn năm đó. Làm sao chứ? Lần này nhìn rõ chưa? Không phải vậy đâu. Những thứ này anh lấy từ đâu ra? Chắc chắn có người làm giả chứng cứ muốn vu oan cho em. Đúng. Công nghệ AI bây giờ phát triển như vậy. Tất cả những thứ này đều là giả. Xuyên Thịnh, anh đừng tin. Có phải Lam Tuyết đã gửi những thứ này cho anh không? Là tôi đã cử người đặc biệt tìm thấy. Còn muốn vu khống Lam Tuyết, có phải cô luôn nghĩ rằng người ta muốn tranh giành với cô, muốn cướp của cô, nhưng cô không ngờ rằng từ đầu chính là cô đã cướp đi cuộc đời của cô ấy, còn định khiến cô ấy mất hết danh dự, để cô ấy mãi mãi không thể ngẩng cao đầu làm người, đúng không? Xuyên Thịnh, Xuyên Thịnh, em chưa bao giờ nghĩ như vậy, em vì quá yêu anh. Em muốn ở bên anh thật tốt. Em sợ hạnh phúc của chúng ta bị phá hủy, vì vậy mới nghĩ đến việc dạy dỗ Lam Tuyết chút thôi, chỉ là dạy dỗ một chút. Dạy dỗ một chút. Vậy thì tôi cũng sẽ dạy dỗ cô một chút. Vậy thì tôi cũng sẽ dạy dỗ cô một chút. Vừa rồi cô dùng tay nào làm tổn thương Tuyết Nhi? Không, Xuyên Thịnh, em không có. Xuyên Thịnh, anh định làm gì? Đừng, Xuyên Thịnh, đừng mà, Xuyên Thịnh. Đúng, còn cả đứa con của anh. Đứa con. Đứa con. Cô còn mặt mũi nào nhắc đến đứa con? Đây có phải là con của tôi không? Mở miệng liền nói, không thấy ghê tởm hay sao? Không phải vậy đâu. Xuyên Thịnh, nghe em nói. Xuyên Thịnh. Xếp cho tôi. Tiếp tục đi. Xuyên Thịnh. Em biết mình sai rồi. Cầu xin anh tha cho em. Tiếp tục đi. Người đàn ông này đều chỉ biết trân trọng sau khi đánh mất. Nếu Vân tiểu thư lúc đó không ra nước ngoài, anh ta còn mãi nghĩ đến cô không? Một bước sai, cả đường sai. Cuối cùng cũng tự hại chính mình. Nhưng nếu không có cô Lam Tuyết, tôi làm sao rơi vào kết cục này? Đợi tôi ra ngoài đi. Tôi nhất định không tha cho cô. Vừa nãy là tôi làm gián đoạn cô, đúng không? Chỗ này sẵn có một cái mà. Trong bụng cô ta còn có một đứa trẻ. Để cô ta bị sảy thai. Chắc không phải vấn đề gì đâu. Đừng mà, Xuyên Thịnh, làm vậy tôi sẽ mất mạng đó. Xuyên Thịnh. Vân Tây. Tôi hôm nay thành ra thế này. Tất cả là nhờ phúc của cô. Xuyên Thịnh. Không đúng. Bình thường Tuyết Nhi vào giờ này vẫn chưa dậy mà.
Tuyết Nhi. Sao thế? Nhị thiếu gia, phu nhân giờ này không phải đang nghỉ ngơi ở trên sao? Chú Lý, chú có thấy Tuyết Nhi xuống tầng không? Sáng nay tôi đã bận rộn trong bếp, không thấy đâu cả. Chú Lý, hôm nay chú đã ra ngoài chưa? Vẫn chưa, trong tủ lạnh này, nguyên liệu gì cũng còn đủ cả. Mau để trợ lý Lý trích xuất camera giám sát hôm nay của nhà cho tôi. Đây là lỗi của tôi. Trận mưa sấm tối qua, tôi không nghe thấy tiếng động gì cả. Hình bóng phụ nữ. Vân Tây. Không đúng. Quay lại một chút, phóng to góc trên bên trái. Tôi chỉ muốn biết, 6 năm trước, người trong hội trường lúc đó có phải là cô không? Xem ra bên đó, nhất định đã phát hiện ra điều gì đó. Vân Tây đã bị lật tẩy rồi. Bị Giang Xuyên Thịnh tựa như bọ ngựa bắt ve sầu, chim sẻ. Vậy thì bây giờ người có lẽ đang nằm trong tay Giang Xuyên Thịnh, còn Vân Tây có lẽ đã phải chịu trừng phạt. Nhưng mà Giang Xuyên Thịnh sẽ đưa Lam Tuyết đi đâu đây? Thật ra, tôi chỉ muốn sau khi kết hôn, có một mái nhà nhỏ đầm ấm. Giang Xuyên. Có rồi. Buông tôi ra. Thả cô ấy ra. Giang Xuyên Thịnh, anh làm loạn đủ chưa để tôi quay về? Tuyết Nhi, anh đã mua cho em hoa hướng dương mà em thích nhất, em có thích không? Tuyết Nhi, anh biết hết rồi, người chơi violon năm đó, người đó chính là em, đúng không? Anh đã kiểm tra camera năm đó, người anh luôn yêu mến là em mà. Tuyết Nhi, vậy nên, chúng ta có thể ở bên nhau một cách hạnh phúc rồi. Họ nói rằng, đây được gọi là tình cảm song phương, đúng không? Em nhìn này, anh đã trừng phạt cô ta rồi. Tôi biết em suýt nữa đã phải chịu khổ. Tôi cũng biết. Năm đó Vân Tây công khai chuyện tình cảm, chắc chắn em đã rất tủi thân. Nhưng bây giờ mọi chuyện đã qua rồi. Từ nay về sau chúng ta có thể hạnh phúc bên nhau. Giang Xuyên Thịnh, 6 năm qua tôi theo đuổi anh, những việc anh làm tổn thương tôi, nhiều đến mức tôi không đếm xuể. Why? Chính anh đã làm sai, bây giờ lại muốn làm tổn thương người phụ nữ khác để cố gắng xóa bỏ hết những tội lỗi bằng cách này à? Anh nghĩ làm vậy thì vĩ đại làm sao? Không, thật ghê tởm. Thậm chí còn không xứng đáng làm một người đàn ông. Tuyết Nhi, anh biết em rất giận, rất hận anh đều chấp nhận. Nhưng xin em hãy nhận bó hoa này. Anh luôn biết em thích nhất hoa hướng dương. Em nhìn màu sắc tươi sáng này đi, có làm tâm trạng em tốt hơn chút nào không? Tại sao vậy? Giang tổng, không diễn nổi nữa rồi hả? Phải không? Xin lỗi, Lam Tuyết. Vừa rồi anh không kiềm chế được, chỉ là anh quá lo lắng thôi. Có làm em đau không? Giang tổng, để tôi đoán thử xem. Cô Vân Thiên này, thích loại hoa nào? Hoa hồng? Vẫn là hoa tulip. Trước đây khi Giang tổng dỗ dành cô ấy, có phải cũng mua một bó hoa, giả vờ chân tình, nghĩ rằng như vậy là có thể xin lỗi rồi được tha thứ sao? Anh không thấy tình yêu như vậy, rất rẻ mặt sao? Tuyết Nhi, nếu em thấy hoa không đủ, anh có thể trải đầy cả Giang Thành, sau này nơi đây sẽ là nhà của chúng ta. Đúng vậy. Anh muốn có một mái ấm nhỏ, nhưng một ngôi nhà, phải ở bên người mình yêu thì mới gọi là nhà. Còn tôi, Lam Tuyết, đã không còn yêu anh nữa. Giang Xuyên Thịnh, anh tỉnh táo lại đi, dù anh có làm bao nhiêu, tôi cũng sẽ không yêu anh nữa. Tuyết Nhi, tôi biết trước đây tôi đã không biết trân trọng em, nhưng bây giờ tôi đã hiểu sự thật rồi. Tôi sẽ dành cả đời để bù đắp cho em. Chúng ta hãy cố vun đắp tình cảm. Dù sao em đã yêu tôi suốt 6 năm rồi, không thiếu thêm chút thời gian này đâu. Tuyết Nhi, tôi rất mệt. Tôi có thể ôm em được không? Tuyết Nhi, xin lỗi em có thể tha thứ cho tôi được không? Hóa ra Giang tổng, hóa ra giống như lời anh nói, là con cháu ngoan ngoãn mà anh đã đề cập. Bạch Dương, Tuyết Nhi, quả nhiên em ở đây, Bạch Dương. Giang Xuyên Thịnh, anh thả Tuyết Nhi ra, tôi nói cho anh biết, tôi đã báo cảnh sát rồi, anh sai người làm hại Vân Tây trước, sau đó lại bắt cóc Tuyết Nhi, lại còn nhiều lần ở nơi công cộng, đe dọa an toàn tính mạng của người dân, việc này đủ để anh bị phán vài năm tù. Anh không thoát được đâu. Cuối cùng vẫn bị anh tìm thấy. Bạch Dương, báo cảnh sát, anh nghĩ tôi sẽ sợ anh sao? Hôm nay tôi đưa Lam Tuyết đến đây, là đã chuẩn bị sẵn sàng cho việc không thể thương lượng rồi. Nhưng chỉ cần nghĩ đến, tôi có thể chết cùng Lam Tuyết. Dưới đó cũng sẽ không cô đơn. Thật là một điều tuyệt vời biết bao. Giang Xuyên Thịnh, anh thật sự điên rồi. Đúng, tôi điên rồi.
Là các người đã ép tôi phát điên. Lam Tuyết, em rốt cuộc có ý gì? Tôi thật không thể hiểu nổi. Người em yêu nhất chẳng phải là tôi sao? Vân Tây, tôi đã trừng phạt cô ta rồi. Em cũng không cần giả vờ trước Bạch nữa. Chúng ta chẳng phải có thể ở bên nhau thật tốt sao? Giang Xuyên Thịnh, rốt cuộc anh muốn tôi nói bao nhiêu lần? Người từng bám lấy anh không buông, mỗi ngày đều nói không thể thiếu anh. Cô ấy đã chết rồi. Trước kia, mỗi lần cô ấy ở bên anh, mỗi lần cô ấy thay đổi, đều là vì được sống đúng với bản thân mình, không vì bất kỳ ai. Vậy còn Bạch Dương thì sao? Em định giải thích thế nào đây? Trước đây chẳng phải em tự nói rằng em ghét anh ta nhất sao? Bây giờ làm sao lại như biến thành người khác vậy? Hát hò nhảy múa nữa, còn đính hôn, sống chung nữa. Em lừa ai đấy? Đúng, tôi thừa nhận. Trước đây là tôi đã lừa dối anh. Tôi hợp tác với Bạch Dương, làm đối tác hợp tác, là để hoàn toàn thoát khỏi anh. Nhưng tôi nhận ra rằng, kể từ khi ở bên anh ấy, tôi đã yêu anh ấy rồi. Người em yêu nhất chẳng phải là tôi sao? Giang Xuyên Thịnh, anh vốn không xứng đáng nói về tình yêu. Anh chưa từng trân trọng bất kỳ tình yêu nào, bao gồm tôi và cả Vân Tây. Còn Bạch Dương, khi tôi còn chưa yêu anh ấy đã dành một chỗ để yêu tôi. Còn anh, hoàn toàn không xứng đáng. Giang Xuyên Thịnh, chúng ta đã không còn gì rồi, hãy buông tha cho nhau đi, được không? Mau đi đi. Bạch Dương, Lam Tuyết, nhanh lên đi. Em yên tâm, anh sẽ không sao đâu. Em đã nói sẽ mãi mãi tin tưởng anh, đúng không Bạch Dương? Thế còn anh thì sao? Anh hứa, hãy đi trước. Anh nhất định sẽ bình an gặp lại em, Lam Tuyết. Bạch Dương, anh đã nói rồi, sẽ không có chuyện gì đâu, anh nhất định sẽ quay lại gặp em, đúng. Anh đã không lừa em. Lam Tuyết, thật ra có vài lời anh đã muốn nói với em từ lâu rồi. Từ khoảnh khắc em đến xin lỗi, anh đã bị em thu hút. Sau đó, em đã tạo ra những bất ngờ anh không biết phải thổ lộ như thế nào. Anh sợ em không có ý đó, vì vậy, mỗi lần thử thăm dò, anh đều thêm một câu đối tác hợp tác. Thật ra, trong lòng anh rất yêu em. Chúng ta hãy bên nhau nhé. Được.